Ông anh vừa đẹp trai vừa mạnh mẽ này, vừa ra tù đã bị một nhóm xã hội đen chặn lại. Hóa ra là đại ca xã hội đen. Nghe nói người đàn ông này tên là Eun Jong, biệt danh là đội trưởng Hàn Quốc, một cao thủ võ thuật. Vị đại ca xã hội đen này đã đến dùng rất nhiều tiền chiêu mộ anh để khai chiến với các thế lực khác trong xã hội. Eun Jong chỉ liếc nhìn danh thiếp của lão đại xã hội đen là có thể nhớ địa chỉ và số điện thoại của đối phương, nhưng rất ít người biết, ngoài là cao thủ võ thuật, Eun Jong còn có một bộ óc siêu phàm. Eun Jong rốt cuộc mạnh đến mức nào? Sau nhiều năm ra tù, người chị gái duy nhất của anh đã mất liên lạc. Eun Jong, người không có tiền và không có quyền lực, nhưng có thể tìm thấy chị Eun chỉ trong một ngày. Giờ đây chị gái và cháu trai Tae Chun là người thân duy nhất của Eun Jong. Khi anh ấy nghe Tae Chun nói rằng thằng bé có rất nhiều thứ yêu thích mà không thể mua được. Nghe cậu bé nói vậy thì Eun Jong, người mới ra tù đang mất phương hướng, giờ đã có mục tiêu. Anh ấy muốn kiếm tiền và để cho Tae Chun sống cuộc sống như con một nhà tài phiệt. Cảm giác này càng trở nên mãnh liệt hơn khi Eun Jong đến tầng hầm nơi chị gái anh sống. Ở tầng hầm, đây là một nơi chật hẹp và ẩm thấp, cuộc sống vô cùng khó khăn. Sống ở đây thực chất là những người ở đáy của xã hội, tương lai của họ u tối, hạn hẹp, chỉ có thể ví như nhìn qua khe cửa hẹp này, hầu hết thời gian chỉ có thể sống một cuộc sống tồi tệ và tầm thường. Chị gái Eun Jong là một ví dụ điển hình. Hai chị em họ nương tựa nhau mà sống, mà chị ấy lại không có cơ hội học hành. Cuộc sống hôn nhân tồi tệ, giờ chỉ một mình vất vả nuôi con. Eun Jong nói với chị gái rằng mình sẽ đóng vai như một người cha của Tae Chun, và việc đầu tiên là kiếm tiền mua nhà. Eun Jong tìm thấy lão đại xã hội đen trong một phòng bia. Với tất cả những gì mà anh ấy có, kiếm tiền một cách chân chính là rất khó. Bây giờ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc dấn thân vào những việc bất hợp pháp. Nhiều năm sau đó, Eun Jong phong ấn bộ não tài ba của mình, biến thành cỗ máy chiến đấu và theo chùm hắc đạo chinh chiến khắp Bắc Nam. Tất cả số tiền anh kiếm được đều dùng để mua những thứ yêu thích cho cháu trai nhỏ của mình. Trong nháy mắt, Eun Jong đã thay đổi từ một chàng trai trẻ thành một người quyết đoán và tàn nhẫn. Anh ấy dành tất cả sự dịu dàng của mình cho chị gái và cháu trai. Trong những năm này, anh ta theo lão đại xã hội đen để chiến đấu liên tục ở khắp nơi, từ ngày cho đến đêm, từ mùa này qua mùa khác. Trái tim của Eun Jong ngày càng trở nên cứng rắn như nắm đấm của anh. Lão đại xã hội đen đã giới thiệu anh ta với ông chủ ở đằng sau, chủ tịch Mi Eung. Đừng nghĩ Eun Jong và lão đại xã hội đen độc ác nhất, trên thực tế, những kẻ độc ác thực sự đều là những thương nhân. Chủ tịch Mi Eung không bao giờ nương tay khi đối phó với kẻ thù. Ngay cả khi ông ta muốn Eun Jong về làm việc cho mình, cũng không quên cảnh cáo trước Eun Jong nhất định phải trung thành. Chủ tịch Mi Eung còn cố tình nói rằng ông đã từng chặt tay kẻ phản bội mình. Eun Jong cũng cảm thấy rằng sự nghiệp của mình đang gặp bế tắc. Vì vậy, anh ta bắt đầu theo chủ tịch Mi Eung đi đường tắt để kiếm tiền. Bởi vì Eun Jong quá bận, không có thời gian đưa Tae Chun đến công viên giải trí. Nhưng anh đã thực hiện một lời hứa còn khó hơn. Đó là tặng Tae Chun và chị Eun một căn nhà 2 phòng ngủ. Ngoài cửa sổ cuối cùng không còn là cánh cửa nhỏ hẹp, không phải là nơi tù túng ẩm mốc nữa, mà là những tòa nhà cao tầng và bầu trời rộng lớn. Chị Eun với sự giúp đỡ của em trai đã mở một quán bar, chính thức hóa thân thành tú bà và bắt đầu công việc kinh doanh. Nhưng mẹ lại suốt ngày say xỉn, ít quan tâm gia đình. Điều này khiến Tae Chun cảm thấy rằng cậu ấy có được rất nhiều nhưng đồng thời cũng mất đi rất nhiều. Sau đó, Tae Chun tìm thấy con đường cho chính mình. Đó là đỗ trường luật và trở thành một công tố viên. Thật đáng tiếc khi cậu ấy không có bộ não tài ba như Eun Jong. Cuối cùng cũng đỗ vào trường luật bình thường và được bổ nhiệm vào một văn phòng công tố. Trong thời gian đó, đã xảy ra một chuyện lớn. Eun Jong bất ngờ rời khỏi Hàn Quốc và biến mất, cho đến khi một tài liệu bí ẩn xuất hiện. Hai cậu cháu cuối cùng đã gặp lại nhau sau nhiều năm. Hôm đó Tae Chun đã thấy một mẩu tin tức. Nhà đầu tư chứng khoán nổi tiếng trên internet Rambo say rượu rồi lái xe gây tai nạn. Người này trên mạng có một kênh riêng, thường xuyên giới thiệu cổ phiếu và kêu gọi người hâm mộ theo dõi. Tae Chun, người phụ trách vụ án, vốn dĩ không để tâm đến điều đó, trực tiếp sắp xếp cho đồng nghiệp làm theo quy trình bình thường. Nhưng khi tan làm, Tae Chun nhận được một bức thư nặc danh từ một người chuyển phát nhanh. Lúc này, có một người phụ nữ bí ẩn đang lạnh lùng bí mật theo dõi Tae Chun. Tae Chun vội vã trở lại văn phòng, nhìn thấy bìa của tài liệu bí ẩn có nội dung là chiến lược Solar Bio, mà Solar Bio là cổ phiếu đang được Rambo khuyên đầu tư. Tae Chun không nghĩ đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Thật đáng tiếc khi anh ta và các đồng nghiệp của mình có quá ít kinh nghiệm về tội phạm tài chính, thế nên khó để nhìn ra các âm mưu. Vì vậy, Tae Chun đã tìm đến một vị tiền bối đã được chuyển đến bộ phận khác, đó là chú Nam. Nhưng lời nói của chú Nam làm trái tim Tae Chun lạnh ngắt. Mấy năm trước ông cũng là người đứng đầu cuộc điều tra về Rambo. Thật đáng tiếc vì vô tâm của công tố viên trưởng cuối cùng chẳng có kết quả gì cả. Công tố viên trưởng này không ai khác chính là Bộ trưởng Hoang, người đang ở trong văn phòng công tố. Hiện tại vị Bộ trưởng Hoang này đang được Tổng công tố Han tiếp đón. Có thể được cấp dưới thăm hỏi lịch sự như này thường chỉ có hai lý do. Một là ô dù rất lớn, hai là năng lực rất giỏi, có thể giải quyết nhiều khó khăn giúp lãnh đạo. Bộ trưởng Hoang có thể nói là thuộc cả hai. Chủ tịch Mi Eung, người đã đưa Eun Jong vào ngành, đã gả con gái của mình cho Bộ trưởng Hoang. Trong năm gần đây, công việc làm ăn mờ ám của bố vợ ngày càng lớn. Bộ trưởng Hoang tự nhiên thu được rất nhiều lợi ích. Ngoài ra, anh ấy rất giỏi đọc lòng người.
vừa rồi còn giúp ông Han xử lý chuyện ở nhà xanh. Lão già Han định hót, sau khi ông nghỉ hưu, vị trí này sẽ thuộc về Bộ trưởng Hoang. Có thể nói, việc Tae Chun muốn qua mặt Bộ trưởng Hoang để điều tra vụ án Rambo là điều rất khó khăn. Điều khó khăn hơn là ngay cả chú Nan cũng không thể làm gì với tài liệu mà người bí ẩn gửi đến. Chỉ đưa ra một phương án là tìm một cao thủ để giải mã văn kiện này. Ngay lập tức, trong tâm trí của Tae Chun liền nhớ về người cậu của mình. Eun Jong đã tặng anh ấy một bộ đồ vào năm anh ấy học lớp 12 và mong được nhìn thấy bộ dạng của cháu trai trong bộ đồ này đến trường luật. Tae Chun nghe thấy ý nghĩa của sự chia tay trong lời nói của chú mình. Nhưng trước câu hỏi của anh, Eun Jong không bao giờ giải thích nhiều. Chỉ là nói sẽ ra nước ngoài một thời gian để kiếm tiền. Kết quả một lần đi này đã 10 năm biệt tích. Tae Chun luôn ghi nhớ lời của Eun Jong. Không có vấn đề lớn thì sẽ không liên hệ. Anh ấy đã nhịn 10 năm nhưng lần này tình hình rất đặc biệt. Tae Chun có một linh cảm mạnh mẽ. Anh ấy dự đoán nếu phá được vụ án này thì con đường công danh sẽ phát triển. Vì vậy, Tae Chun đã gửi fax cho Eun Jong theo thông tin liên lạc khẩn cấp mà cậu của anh ấy để lại. Bản fax đã đến Mông Cổ. Eun Jong đã sống ẩn dật ở đây trong 10 năm qua, ngoài mua đất vẫn là mua đất. Tối hôm đó, ông bất ngờ nhận được fax từ cháu trai, khiến ông có chút bất ngờ. Nhớ lại những lời hứa mà hồi đó hứa với Tae Chun mà anh vẫn chưa thực hiện được, vì anh bận làm công việc phi pháp cho chủ tịch Mi Ưng, bận học tất cả các loại kỹ năng đen tối trong kế toán. Rồi anh cứ thế biến mất 10 năm. Bây giờ cháu trai muốn anh ấy giúp đỡ, Eun Jong đương nhiên là không thể không giúp. Anh ấy quay lại nghề cũ và bắt đầu giải mã mật mã trong hồ sơ. Người này tuy già nhưng đầu óc vẫn còn rất tốt. Nhận được một bản fax vào lúc nửa đêm mà trước bình minh đã giải xong. Những con số mã hóa khiến nhiều chuyên gia trong ngành bất lực. Dựa vào cái này, Tae Chun để tìm hiểu nguồn gốc và rất nhanh đã phát hiện ra một khám phá lớn. Anh đã đệ đơn lên cấp trên trực tiếp của mình, Bộ trưởng Park, để xin điều tra kỹ lưỡng vụ việc. Bộ trưởng Park nghe xong cảm thấy rất hoang mang. Anh ấy chỉ vừa giao Tae Chun phụ trách vụ tai nạn giao thông của Rambo. Không ngờ cấp dưới này lại nâng vụ án lên thành đại án thao túng giá cổ phiếu. Trước khi Bộ trưởng Park kịp phản ứng, Tae Chun đã tiếp tục tiết lộ thêm. Có 2 công ty đứng sau Solar Bio. Cổ đông lớn của 2 công ty này là Chủ tịch Mi Ưng. Mà con rể của Chủ tịch Mi Ưng, Bộ trưởng Hoang, là đối thủ lớn nhất của Bộ trưởng Park trong văn phòng công tố. Những lý luận của Tae Chun trực tiếp khiến Bộ trưởng Park choáng váng. Cuối cùng, anh ấy đã thành công trong việc có được cơ hội điều tra vụ việc một cách thấu đáo. Tae Chun phát biểu hùng hồn tại buổi họp báo vạch trần hành vi thao túng giá cổ phiếu của Rambo. Ánh mắt của Bộ trưởng Hoang và Tae Chun trong buổi họp báo tràn đầy thù hận. Lúc này, Eun Jong, người đã giúp đốt lên ngọn lửa ấy, đang nhàn nhã vừa trả lời điện thoại vừa chơi cờ ở Mông Cổ. Đối tác thân tín của anh ấy, Hong Hana đang kháng nghị với anh ấy qua điện thoại rằng Eun Jong đã mất tích quá lâu. Các nhà đầu tư trong công ty thực sự muốn gặp anh ấy với tư cách là chủ tịch. Eun Jong đã nói rằng anh ấy đang bận đầu tư vào mua đất. Ngay sau đó hai người liền nói đến chính sự. Eun Jong đã phát hiện ra rằng Solar Bio có liên quan đến chủ tịch Mi Ưng. Trong lời nói anh ấy tiết lộ rằng giữa anh ấy và bên kia có ân oán. Chủ tịch Mi Ưng, người mà Eun Jong nói đến, lại đang bận trấn an Bộ trưởng Hoang. Một bên hối lộ để lấy lòng đối phương, một bên phái lão đại xã hội đen điều tra kỹ lưỡng chuyện tài liệu bị rò rỉ. Lão đại xã hội đen sau khi điều tra liền phát hiện ra Rambo đã uống rượu tại một quán bar trước khi bị tai nạn. Những tài liệu mật trong cặp của anh đã bị một cô gái bí ẩn đánh cắp vào thời điểm đó. Camera giám sát đã ghi lại được hình ảnh của người phụ nữ đó. Lúc này, cô gái ăn cắp tài liệu Jun Kyung chính thức lộ diện. Cô ấy đang mặc quân phục và xem tin tức về vụ bắt giữ Rambo. Tae Chun, người đã một tay góp phần vào vụ án này, bây giờ đang rất tự hào về bản thân. Anh ta mượn tạm nhân viên có kinh nghiệm lâu năm của chú Nam tới nhóm của anh ấy. Tiếp theo là thu thập thêm bằng chứng từ 2 công ty đứng sau Solar Bio. Kết quả là chú Nam vừa đến đã dội gáo nước lạnh vào Tae Chun, người đại diện của một trong 2 công ty có thân phận đặc biệt. Đối phương là lãnh đạo cũ của Bộ trưởng Park. Linh cảm của chú Nam rất chính xác. Lúc này, Bộ trưởng Park đang được lãnh đạo cũ là đại biểu Wu mời ăn tối. Bộ trưởng Park ngay từ đầu đã không thúc đẩy vụ kiện này vì công lý, mà là vì tấn công hoàn toàn đối thủ cạnh tranh và giành lấy vị trí dẫn đầu. Lúc này đối mặt với các loại cám dỗ mà đại biểu Wu đưa ra lúc này, anh ta đương nhiên không cần phải từ chối. Ngay sau đó Tae Chun nhận được mệnh lệnh mới nhất từ Bộ trưởng Park, 2 công ty bị kiểm tra, nhưng chỉ kiểm tra công ty không liên quan gì đến đại biểu Wu, ngân hàng nơi đại diện Wu làm việc, một sợi tóc cũng không được động vào. Tae Chun muốn tranh luận một lần nữa, nhưng cuối cùng nhận ra rằng mình chỉ là một bước đệm trên con đường thăng quan tiến chức của lãnh đạo. Anh ấy căn bản không có tiếng nói gì cả. Tâm trạng của Tae Chun ảm đạm như màn đêm. Anh đã nghe nói rằng giữa thẩm phán, công tố viên và luật sư, văn phòng công tố viên là nơi duy nhất mà một người có thể vượt lên nhờ khả năng của mình. Nhưng thực tế nói với anh ấy rằng tin đồn chỉ là tin đồn mà thôi. Không có học vấn cao, không có gia thế, bạn không thể làm được gì cả. Tuyệt đối không thể vươn lên trên cao. Jun Kyung sắc mặt rất khó coi khi biết đại biểu Wu không bị điều tra. Sau đó đã xảy ra một chuyện khiến vụ án bị đưa lên đầu nguồn ngọn gió. Tae Chun được Bộ trưởng Park khẩn trương gọi đến văn phòng và yêu cầu cùng điều tra với đại biểu Wu. Nguyên nhân là do có người tố cáo đại biểu Wu thao túng giá cổ phiếu để chủ động đi tìm cái chết. Mặc dù đã cứu được người rồi, nhưng để lại ảnh hưởng rất xấu.
Thấy không thể cứu vãn, Bộ trưởng Park quyết định từ bỏ đại biểu Hu để tìm con đường riêng cho mình. Eun Jong, người đang ở Mông Cổ xa xôi, đã biết nhất cử nhất động của Tae Chun thông qua đối tác thân tín. Đồng thời, tra ra được ngân hàng hiện do đại diện Ô kiểm soát, trước đây có tên là Bluenet. Người đứng đầu là một người quen cũ có mối quan hệ tốt với Eun Jong, Hee Jin. Mấy năm trước, bà ấy bị buộc tội hối lộ và chết trong một vụ tai nạn, bị mọi người coi là tự tử. Lúc này, Eun Jong rất sốc khi nghe Hong Hana nói chuyện này. Anh cạo bỏ bộ râu dài bù xù và sẵn sàng trở lại Hàn Quốc. Eun Jong lúc này nhận ra văn kiện gửi cho Tae Chun. Nó cũng đang gửi một tín hiệu cho anh ta. Trở về và chiến đấu thôi. Cùng lúc đó, Jun Kyung, người đang bày tỏ lòng kính trọng với mẹ. Ngay trước bia mộ của mẹ bị văn phòng công tố Seoul bắt đi. Trùm giấu mặt Eun Jong lên máy bay về Hàn Quốc để trả thù. Nhớ lại mối quan hệ giữa anh và mẹ của Jun Kyung. Đó là khi Eun Jong vừa ra tù, anh gặp một tên giở trò côn đồ trên xe. Anh ấy lo lắng rằng gây rắc rối sẽ hại anh ấy phải ngồi tù trở lại nên anh ấy đã không quan tâm. Thật bất ngờ, Jun Kyung, người đang mặc đồng phục học sinh, đã mượn chiếc ô của Eun Jong làm vũ khí và chuẩn bị ra tay. Eun Jong không thể ngồi yên nhìn hành động của cô gái xa lạ này. Không còn lựa chọn nào khác ngoài đứng dậy và tham gia vào trận chiến. Thật bất ngờ, Jun Kyung cũng là một người luyện võ, rất giỏi đánh nhau. Kết quả là đám côn đồ này bị đánh bầm dập. Và tất nhiên, tất cả bọn chúng đã bị cảnh sát cho ăn cơm tù vài năm. Lúc này, mẹ của Jun Kyung, Hee Jin, đến đón con gái. Khi cảnh sát thấy rằng đối phương là một doanh nhân nổi tiếng, họ ngay lập tức đối xử với bà ta một cách khác biệt và tôn trọng. Đều là hành động dũng cảm như nhau. Nhưng Jun Kyung có thể rời đi trực tiếp vì gia thế tốt. Eun Jong lại bị thẩm vấn vì anh ta mới ra tù. Điều anh lo lắng nhất đã xảy ra. Điều mà Eun Jong không ngờ tới là mẹ của Jun Kyung lại rất tốt bụng. Bà ta không những không trách con gái đánh nhau, mà còn coi đồng đội của Jun Kyung là Eun Kyung như người của mình, chủ động giúp anh ấy móc nối quan hệ. Cuối cùng, thành công đưa Eun Jong ra ngoài. Bà ấy còn đưa Eun Jong về nhà mình ở tạm, lấy đồ ngủ của chồng cho anh ấy mượn. Còn theo như truyền thống mua đậu phụ trắng cho Eun Jong và Jun Kyung, và nói rằng ăn xong sau này sẽ không còn dính líu đến nhà tù nữa. Eun Jong vừa ngạc nhiên vừa xúc động. Đây là người đầu tiên đối xử tốt với anh như vậy ngoài chị gái của anh. Vào lúc đó Eun Jong không nói gì cả, mà giấu hết đi sự cảm động ở trong lòng. Trong bữa cơm ngày hôm sau, bà ấy hỏi Eun Jong tiền án của anh ta là gì. Câu trả lời của anh ấy khiến cho người ta cảm thấy kinh sợ. Anh ấy đã đi cướp ngân hàng cả tỷ đồng. Nhưng bà ấy lại không vì điều này mà phân biệt đối xử với Eun Jong. Bà ấy bảo anh đừng phạm tội. Nếu cần việc làm thì có thể đến công ty của bà ấy. Mặc dù sau này Eun Jong vẫn bước vào thế giới ngầm nơi kiếm tiền nhanh hơn, nhưng điều này không ngăn cản anh ấy giữ lòng tốt của bà ấy trong trái tim mình. Kết thúc hồi ức, Eun Jong hối hận vì biến mất trong suốt 10 năm qua. Hồi đó, vì một số lý do, anh phải rời quê hương để tránh tai họa, chỉ để lại một địa chỉ fax cho gia đình. Thật không ngờ, Hee Jin, người có gia thế khủng và một doanh nghiệp lớn, đã bị người khác hãm hại phải tìm đến cái chết. Đến hôm nay Eun Jong mới mở hộp thư và thấy có rất nhiều thư cầu cứu từ Jun Kyung. Lúc này, đối tác của Eun Jong, cô Hong gọi điện đến. Cô ấy gọi đến báo cho anh ấy những kết quả điều tra mới nhất và xác nhận rằng chính Jun Kyung đã gửi tài liệu cho cháu trai của Eun Jong là Tae Chun. Trước mắt, Jun Kyung đang bị bộ phận tìm kiếm đặc biệt của văn phòng công tố bắt giữ. Eun Jong ngay lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Khi anh ấy kiểm tra tin tức, anh ấy phát hiện năm đó phụ trách vụ án của Hee Jin cũng là bộ phận tìm kiếm đặc biệt. Cô Hong nói với Eun Jong, con rể của chủ tịch Mi Eung, bộ trưởng Hwang, đang làm việc trong cục tìm kiếm đặc biệt. Cho dù là trước đây hay bây giờ, bộ phận tìm kiếm đặc biệt chính là con dao sắc bén để chủ tịch Mi Eung chống lại những kẻ đối đầu. Năm đó, Hee Jin bị buộc tội hối lộ một người bạn cũ đang làm quan chức. Trong phiên tòa cấp sơ thẩm, Hee Jin được phán vô tội. Sau đó, xe của Hee Jin xuất hiện ở vách núi. Mọi người cho rằng cô bị vu oan, sau đó chán nản nên mới tự sát bằng ô tô. Eun Jong tái mặt đi khi xem đoạn video tai nạn mà Hong Hana gửi. Anh không tin người phụ nữ mạnh mẽ đó lại làm chuyện như vậy. Ký ức cũ lại vụt hiện lên cùng với những suy nghĩ phức tạp của anh. Hồi đó, anh vừa tham gia vào xã hội đen với tư cách là một tên côn đồ. Sau khi kiếm được tiền, Eun Jong muốn mua hoa để tặng cho Hee Jin như là một người mẹ. Chỉ là tên côn đồ này không biết ý nghĩa của các loài hoa mà mua một bó hoa hồng lớn. Từ khi chuyển từ thuộc hạ của tên trùm xã hội đen sang làm thuộc hạ của chủ tịch Mi Eung, Eun Jong đã cố gắng kiềm chế bản thân, tránh chìm đắm vào những chuyện phi pháp. Hee Jin là ánh sáng duy nhất trong bóng tối của anh ấy. Trong suốt thời gian đó, anh và Jun Kyung cùng nhau lớn lên, anh ấy hoàn toàn hòa nhập với gia đình Hee Jin. Anh không ngờ rằng sau lần từ biệt đó, chính là lần cuối cùng anh nhìn thấy Hee Jin. Lần này Eun Jong quay lại sau khi rời đi 10 năm. Khi anh trở về, thứ đang đợi anh là bia mộ lạnh lẽo của Hee Jin. Eun Jong quyết định đánh cược tất cả để trả thù. Anh ấy không quan tâm bên cạnh chủ tịch Mi Eung là con rể quyền lực trong bộ phận tìm kiếm đặc biệt, hay là có mối quan hệ tốt trong nhà xanh. Tất cả kẻ thù chỉ có thể có kết cục duy nhất, đó là cái chết. Ngay lúc đó, chủ tịch Mi Eung và bộ trưởng Hwang đang phải hứng chịu cơn thịnh nộ của đại biểu Hu. Gần đây rộ tin ông ta thao túng giá cổ phiếu. Nếu cứ tiếp tục như thế thì sẽ xảy ra chuyện lớn. Bộ trưởng Hwang rất điềm tĩnh.
Anh ta yêu cầu ông trùm xã hội đen nhận lỗi thay cho đại biểu Hu. Một lão đại xã hội đen từng dùng nắm đấm để nói chuyện, giờ đây bị chủ tịch Mi ưng đưa vào làm việc dưới trướng của đại biểu Hu. Đối mặt với những người này, ông ta chỉ có thể đồng ý. Ông ấy biết rất rõ rằng trong cái trò chơi này ông ta không có đủ tư cách để nói chuyện. Tiếp theo, Bộ trưởng Hoang bắt đầu sử dụng mánh khóe mà mình am hiểu nhất. Đó là tấn công các nhân vật lớn khác để chuyển hướng sự chú ý của dư luận khỏi đại biểu Hu. Trong thời gian này, Bộ trưởng Hoang nhận thấy có một tình huống khó khăn. Ngòi nổ của sự hỗn loạn này hóa ra lại là con gái của Hyejin, Jun Kyung. Người phụ nữ này đã nhập ngũ sau khi mẹ qua đời. Hiện đang là một sĩ quan pháp luật trong quân đội. Bộ trưởng Hoang có linh cảm không lành. Rõ ràng đây không phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Đúng lúc đó, điều tra viên của văn phòng công tố đến đòi người. Ngay lúc công tố viên đang thẩm vấn Jun Kyung định ngăn lại, thì Jun Kyung lạnh lùng nói, quyền điều tra quân nhân là thuộc về quân đội. Nếu bạn không biết điều này thì có thể xem công tố viên quân sự đáp mơ để biết thêm. Nói xong cô liền đứng lên rời đi. Bộ trưởng Hoang không thể làm gì với Jun Kyung. May mắn thay, anh ta vẫn có thể điều khiển lão đại xã hội đen như một quân cờ đến tìm Tae Chun để tự thú. Sau khi Tae Chun xem hồ sơ tội phạm của ông trùm xã hội đen, dày như bộ Harry Potter, căn bản không thể tin được, người đàn ông này đã quen dùng nắm đấm để giải quyết công việc, giờ đây lại dấn thân vào chuyện chính trị, dùng trí não để thao túng cổ phiếu, kiếm tiền bẩn. Nhưng ông trùm xã hội đen cứ khăng khăng rằng ông ta đứng sau tất cả. Ông ấy cũng nhấn mạnh rằng anh ấy rất giàu có và mỗi năm đóng rất nhiều thuế. Căn bản không cần phải thay người khác gánh tội. Tae Chun đang chuẩn bị chiến đấu với người đàn ông này, thì đột nhiên bị một cú điện thoại gọi lên tầng 7. Toàn bộ ở tầng này là văn phòng của bộ phận tìm kiếm đặc biệt, cũng chính là con át chủ bài của văn phòng công tố. Thậm chí vì là bộ phận đặc biệt, nên thẻ ra vào của một công tố viên bình thường như Tae Chun không thể mở cửa ở đây. Ngay sau đó Tae Chun đã gặp Bộ trưởng Hoang, người đã triệu tập anh ta. Lúc trước Bộ trưởng Hoang không thích xuất thân và trình độ học vấn của Tae Chun và không coi trọng anh ta chút nào. Bây giờ Tae Chun nhờ vụ án của Rambo mà nổi như cồn. Bộ trưởng Hoang lập tức thay đổi sắc mặt, anh tiết lộ ý định mời chào Tae Chun vào bộ phận tìm kiếm đặc biệt. Trong lòng Tae Chun không tránh khỏi xung đột. Anh ấy là một người công bằng và tốt bụng, nhưng tham vọng luôn là điều khó tránh khỏi. Những người trẻ tuổi vào văn phòng công tố, không ai là không muốn được tiến đến bộ phận tìm kiếm đặc biệt. Bộ trưởng Hoang nhận được cuộc gọi từ bố vợ sau khi tiễn Tae Chun đi. Lão hồ ly muốn cắt đuôi để tránh chuốc họa vào thân. Nếu không có đối thủ cùng đẳng cấp ra tay, 9 phần 10, lần này chủ tịch Mi ưng sẽ thuận lợi rút lui. Nhưng anh ta bị một con cáo khác, Eun Jong theo dõi. Anh ta ngay lập tức phát hiện ra rằng chủ tịch Mi ưng đã yêu cầu đại biểu Hu nộp đơn xin hủy niêm yết công ty, dường như là cố gắng trốn tránh sự giám sát và bắt đầu phá hủy bằng chứng về thao túng thị trường chứng khoán. Cô Hong nói với Eun Jong rằng chủ tịch Mi ưng đang cố gắng hết sức để bảo vệ đại biểu Hu. Đại biểu Hu là cựu tổng công tố. Những mối quan hệ của anh ấy trong văn phòng công tố cũng là tài nguyên quan trọng để chủ tịch Mi ưng muốn làm gì thì làm. Bây giờ Eun Jong chỉ có thể đẩy nhanh tốc độ điều tra. Anh ta phát hiện ra rằng đầu năm nay chủ tịch Mi ưng đã thực hiện một số vụ rửa tiền bất hợp pháp với băng đảng địa phương. Cô Hong cũng nhắc nhở Eun Jong rằng những băng đảng xã hội đen đó có mối quan hệ tốt với chủ tịch Mi ưng. Eun Jong bình tĩnh trả lời, tôi biết, tôi cũng biết rõ về họ. Vào năm 2003, Eun Jong muốn tự đi con đường riêng, nên muốn cắt đứt một cách vui vẻ với chủ tịch Mi ưng và bắt đầu lại từ đầu. Anh ấy đã tìm thấy chị Kim, thủ lĩnh của băng đảng địa phương vào thời điểm đó. Chị Kim biết rằng Eun Jong đã thỏa thuận được với chủ tịch Mi ưng và thậm chí còn tìm được một khách hàng lớn, nhưng không thể không tò mò, làm thế nào mà chủ tịch Mi ưng lại bỏ qua một người trợ thủ đắc lực như Eun Jong. Những nghi ngờ của cô ấy cũng hợp lý vì những lần liều chết của Eun Jong. Khách hàng lớn của Eun Jong là Hyejin. Anh trở thành nhà cung cấp cho Hyejin với giá rất thấp. Lúc đó họ không ngờ rằng ngay từ đầu mối làm ăn này chứa đựng dụng ý xấu. Eun Jong sau khi thương lượng với Hyejin thì đi hoàn thành nốt nhiệm vụ cuối cùng cho chủ tịch Mi ưng. Khi đến địa điểm được chỉ định, anh ta đợi mãi không thấy ai. Ngay sau đó, anh bị một luồng ánh sáng mạnh chiếu thẳng vào mắt. Một nhóm với những gương mặt quen thuộc xông lên tấn công Eun Jong. Những anh em cùng nhau vào sinh ra tử trước đây, bây giờ quay lại đánh anh một trận tơi bời. Kẻ chủ mưu đằng sau không ai khác là chủ tịch Mi ưng độc ác tàn nhẫn. Ông ta không thể để một trợ thủ đắc lực trở thành một đối thủ cạnh tranh mạnh mẽ. Con cáo già này đã theo dõi các động thái của Eun Jong, cố ý đợi cho đến khi công ty của Eun Jong ký đơn đặt hàng với mẹ của Jun Kye-ong mới chịu lộ mặt, cưỡng ép nắm tay Eun Jong và ấn dấu tay vào thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Tiếp theo chỉ cần ngồi xuống và tận hưởng. Chủ tịch Mi ưng cũng cảnh cáo Eun Jong rằng nếu anh dám kinh doanh trong lĩnh vực này, trong tương lai, chị gái của Eun Jong sẽ là nạn nhân đầu tiên. Chủ tịch Mi ưng gần như đã cướp tất cả mọi thứ từ Eun Jong, nhưng điều đó vẫn không đủ. Ông ta còn tiếp tục để cấp dưới của mình tiêm cho anh một mũi, triệt để khống chế anh. May mắn thay, Eun Jong vào thời điểm quan trọng đã vùng lên mở ra một đường sống cho chính mình. Eun Jong nhìn thấy chị gái mình cũng bị liên lụy vào vòng xoáy hận thù này, liền đem theo một bụng đầy tức giận đến gặp mẹ của Jun Kye-ong. Dựa trên sự hiểu biết của Eun Jong về chủ tịch Mi ưng, con cáo già này chắc chắn không chỉ muốn một đơn hàng từ mẹ của Jun Kye-ong.
Rất có khả năng ông ta định tận dụng cơ hội hợp tác này, âm mưu chống lại mẹ Jun Ki-eong để kiểm soát giá cổ phiếu. Mẹ Jun Ki-eong đã bị thuyết phục bởi Eun Jong, hỗ trợ anh bí mật bắt đầu một cuộc chiến ngăn chặn thị trường chứng khoán. Eun Jong thuê được một căn nhà ở vùng ngoại ô. Một nhóm người nợ tiền của chủ tịch Mi-eung đã được tuyển dụng đến đây. Mỗi người một máy tính để tiếp nhận mệnh lệnh thống nhất từ anh. Chỉ cần chủ tịch Mi-eung bắt đầu bán khống, bọn họ liền điên cuồng mua cổ phiếu giá rẻ. Dựa vào chiến lược hoàn hảo này, Eun Jong đã kiếm được bộn tiền. Tương ứng với đó, chủ tịch Mi-eung bị thua lỗ đến mức suýt phải bán thân luôn. Chủ tịch Mi-eung tức giận đã đoán ra được chỉ có mình Eun Jong mới có cái năng lực này mà thôi. Vì vậy, ông ta đã tìm đến So Jong, công tố viên trưởng của cục tìm kiếm đặc biệt. Dự định là dù có phải do Eun Jong hay không đều phải tra tấn đến lúc nhận tội mới thôi. Diệt trừ tận gốc mối hiểm họa từ bên trong này. Chủ tịch Mi-eung không bao giờ có thể ngờ được. Rõ ràng là bữa tối dành cho hai người, vậy mà Eun Jong cũng đến đây. Dựa vào trí nhớ siêu phàm của mình, anh chàng này đã thuộc lòng những ông lớn bị chủ tịch Mi-eung mua chuộc. Điều này khiến những nhân vật tai to mặt lớn cũng phải chịu sự quản chế của Eun Jong. Ví dụ, So Jong hiện tại cũng không dám làm gì Eun Jong, còn phải làm mật báo, rồi người hòa giải cho anh. Bây giờ Eun Jong và chủ tịch Mi-eung đã giao dịch với nhau. Anh sẽ rời Hàn Quốc trong vòng 1 tuần, sẽ đến nơi khác kiếm tiền. Điều kiện là chủ tịch Mi-eung không bao giờ được chạm vào gia đình anh nữa. Đây chính là nguyên do mà Eun Jong rời đi suốt 10 năm. Hồi tưởng kết thúc, Eun Jong cầm theo một chiếc ô tìm đến Jun Ki-eong. Đôi mắt của cô gái đối diện chứa đựng câu chuyện không thể nói hết được bằng lời. Eun Jong, một siêu trùm sống ẩn giật trong 10 năm, nay đã trở về Hàn Quốc để chuẩn bị trả thù. Người đầu tiên ông tìm đến là Jun Ki-eong, con gái duy nhất của trưởng bối. Năm đó, khi Eun Jong sắp rời khỏi quê hương, giữa Jun Ki-eong và ông có một mối quan hệ đặc biệt, và cô cũng từng cố gắng thuyết phục ông ở lại. Tuy nhiên, Eun Jong vừa trải qua một cuộc đối đầu bi thảm với chủ tịch Mi-eung. Để không làm liên lụy đến những người xung quanh, ông đành phải một mình ra đi theo như thỏa thuận. Khi chia tay, Eun Jong tặng cho Jun Ki-eong một cây bút. Hy vọng cô gái muốn trở thành công tố viên này có thể sử dụng nó để ký lệnh truy bắt tội phạm trong tương lai. Khi đó, không ai trong số họ nghĩ rằng cuộc chia ly này sẽ kéo dài đến 10 năm. Và khi gặp lại nhau một lần nữa, mối quan hệ ràng buộc quan trọng nhất giữa bọn họ là mẹ của Jun Ki-eong đã bị giết. Chuyện cũ kể xong, Eun Jong cùng Jun Ki-eong trở về nhà. Hầu hết đồ đạc ở đây đều được bọc vải trắng. Có vẻ như Jun Ki-eong không muốn động đến những gì mẹ mình đã sắp xếp lúc còn sống. Thứ thay đổi duy nhất là bức tường. Nó được bao phủ bởi những bức ảnh của chủ tịch Mi-eung, bộ trưởng Hwang cùng những người khác, cũng như nhiều manh mối khác nhau. Jun Ki-eong chỉ đóng một chiếc giường đơn sơ để ngủ nghỉ, luôn nhắc nhở bản thân đừng quá thoải mái mà quên đi mối thâm thù đại hận này. Tất cả những gì nhìn thấy nghe thấy trước mặt đều tác động rất lớn đến Eun Jong. Người đàn ông sát khí đằng đằng này nói rằng ông đã nợ mẹ của Jun Ki-eong quá nhiều. Lần này trở về chính là vì muốn kề vai sát cánh cùng cô, giết chết kẻ đứng sau tất cả mọi chuyện. Jun Ki-eong vì muốn tìm Eun Jong về để đối phó với kẻ thù giết mẹ, nên mới thông qua tin tức của Tae Chun để tìm Eun Jong. Bây giờ trợ thủ của Jun Ki-eong đã trở lại, nên cô nói hết tất cả những gì bản thân biết ra. Hầu hết những tiết lộ của Jun Ki-eong đều giống với thông tin Eun Jong có. Năm đó, Jun Ki-eong đã đạt được ước nguyện của mình là trở thành một công tố viên. Không ngờ một ngày vụ án lại nhắm vào người cô yêu thương nhất. Mẹ của Jun Ki-eong bị nghi là hối lộ người yêu thời sinh viên. Rõ ràng là không có bất kỳ bằng chứng trực tiếp nào, nhưng lại bị cục tìm kiếm đặc biệt bắt giữ. Lúc Jun Ki-eong chạy đến tìm bộ trưởng Hwang nói chuyện, thì lại bị đối phương cho một bài học nghiêm khắc. Bộ trưởng Hwang nói rõ với cô rằng, lần này có người từ phía trên muốn nhúng tay vào. Hiện tại mẹ của Jun Ki-eong chỉ là một công cụ nhỏ trong vụ án oan này mà thôi. Nếu như cô có thể giúp làm giả tài liệu để kéo Son Si-eung-jin ra khỏi cuộc tổng tuyển cử, thì mẹ cô có thể an toàn mà rút lui. Jun Ki-eong hiểu rõ bộ phận tìm kiếm đặc biệt này là lũ quỷ ăn thịt người. Do dự hết lần này đến lần khác, cô vẫn moi ra giấy tờ mà mẹ mình làm giả để nhận hối lộ. Những chuyện tiếp theo đúng như những gì bộ trưởng Hwang đã dự tính. Son Jang-jin rút khỏi cuộc bầu cử, mẹ của Jun Ki-eong được trắng án. Biến số xảy ra là, mẹ của Jun Ki-eong vừa ra khỏi tòa án đã lập tức liên thủ với Son Jang-jin, tuyên bố sẽ điều tra kỹ lưỡng sự thật về việc lạm dụng chức quyền. Kết quả bộ trưởng Hwang lại ra tay một lần nữa. Jun Ki-eong vì biết luật mà vẫn phạm luật nên trong lòng không khỏi sợ hãi. Lại thêm cô đang chuẩn bị từ chức khỏi văn phòng công tố vì sự bẩn thỉu của nó. Không ngờ bộ trưởng Hwang lại nhanh hơn một bước bắt lấy cô, với tội danh làm giả tài liệu hối lộ. Bộ trưởng Hwang hết dùng mẹ để uy hiếp con gái lại dùng con gái để uy hiếp lại mẹ. Người đàn ông này đúng là rất biết cách xoay chuyển tình thế. Chẳng bao lâu sau vào một đêm mưa, mẹ Jun Ki-eong gửi cho Son Si-eung-jin một tin nhắn thoại. Nhớ lại năm tháng sinh viên cùng ông tham gia cuộc biểu tình cho sinh viên, rồi uống rượu gạo rẻ tiền ở quán nhỏ gần trường. Thề nguyện rằng sẽ thay đổi thế giới này. Bây giờ đã qua nửa đời người, nửa đêm lại phát hiện bản thân mình lại bị thế giới này thay đổi hoàn toàn. Cuối đoạn ghi âm, mẹ Jun Ki-eong nói dối rằng tài liệu hối lộ là do bà làm giả.
nhận tội danh này cho con gái. Gửi xong đoạn tin nhắn thoại này, mẹ Jun Ki-eong lái xe lao xuống vách núi và từ biệt thế giới này. Jun Ki-eong và Eun Jong đều biết chân tướng không phải như vậy. Nghe được đoạn ghi âm của mẹ Jun Ki-eong đều phẫn nộ vô cùng. Đặc biệt là Eun Jong. Ông luôn cảm thấy nếu như ban đầu bản thân mình không rời đi, thì cái chết của mẹ Jun Ki-eong ắt vẫn còn cách để cứu vãn. Nhưng bây giờ có nói gì đi nữa thì cũng đã muộn rồi. Máu dồn lên não, trong đầu ông chỉ nghĩ được hai chữ báo thù. Ăn miếng trả miếng. Lúc này, Chủ tịch Mi-eung cử một sĩ quan có đắc lực đến mật báo cho ông chủ đứng đằng sau tất cả. Tae Chun và Nam Sang Il thấy người này hành động, trong lòng lột bột một tiếng. So Jong thường phụ trách việc rút vốn, hủy niêm yết và tiêu hủy bằng chứng phạm tội. Lần này hắn đến rất có khả năng là bên công tố đã không thu thập được bằng chứng quan trọng. So Jong vừa rời khỏi văn phòng công tố liền gọi điện thoại ngay cho Chủ tịch Mi-eung. Theo ý định của Bộ trưởng Hwang, Tae Chun đã bị hắn thuyết phục. Kết quả là Tae Chun vẫn cương quyết cố chấp như cũ. Chủ tịch Mi-eung nghe xong mặt mày vô cùng khó chịu. Rất nhanh bên Bộ trưởng Hwang đã ra đòn. Hắn ta cho người gửi cho Tae Chun một chiếc thẻ tạm thời ra vào bộ phận tìm kiếm đặc biệt. Ý muốn lôi kéo cậu vô cùng rõ ràng. Ngay sau đó lại đưa Tae Chun đến gặp các phóng viên đang xếp hàng làm ầm văn phòng công tố. Nhân vật chính lần này không phải Bộ trưởng Hwang mà là Tae Chun. Bộ trưởng Hwang cố tình ở trước mặt các phóng viên hết lời tâng bốc Tae Chun. Công tố viên trẻ tuổi không khỏi có chút mất phương hướng. Cảm thấy vô cùng tốt khi đứng trước số lượng lớn ống kính máy quay tự tin nói chuyện. Lúc đợi xe buýt về nhà, cậu cố ý trễ một tuyến. Nguyên nhân là vì cuộc phỏng vấn của cậu được phát trên màn hình lớn ở bức tường ngoài tòa nhà đối diện. Tae Chun chụp lại cảnh này với cảm giác thỏa mãn chưa từng có. Đúng vào lúc này, cậu nhận được cuộc gọi từ cậu Eun Jong sau biết bao nhiêu năm. Cuộc gọi này đã đưa Tae Chun trở lại vòng xoáy năm 2002. Tae Chun của khi đó còn khao khát thể hiện bản thân mình hơn bây giờ rất nhiều. Cậu tích cực tham gia tranh cử chức lớp trưởng. Thầy chủ nhiệm cho rằng mẹ của cậu ở trong quán bar mua vui có ảnh hưởng xấu, nên đã yêu cầu cậu từ bỏ cuộc tranh cử. Nếu như chỉ đến mức độ này thì Tae Chun còn có thể nhịn. Nhưng sau đó, tên chủ nhiệm này lại hỏi địa chỉ quán bar của Eun Ji-hee, nơi mẹ cậu làm việc, từng câu từng chữ đều lộ ra 4 chữ có ý định xấu. Tae Chun vô thức nắm chặt nắm đấm. Hành động này của cậu đã chọc giận tên chủ nhiệm lớp. Tên cặn bã này không ngờ lại ra tay bắt nạt một đứa trẻ trước. Điều châm biếm nhất là Tae Chun đã không thể chịu nổi mà đánh lại, rồi bị cảnh sát bắt giữ. Thế là Eun Jong lại phải là người đứng ra bảo lãnh cho Tae Chun. Vào thời điểm đó, ông đã sử dụng một số tiền gần như có thể mua một căn hộ nhỏ, để tránh cho Tae Chun phải vào trại cải tạo, hủy hoại tương lai của chính mình. Eun Jong đã sắp xếp cho Tae Chun ăn đậu phụ trắng truyền thống, để tránh tai họa lao ngục. Đồng thời cũng nhắc nhở đứa cháu ngoại này, đánh nhau thì có thể nhưng không được cầm vũ khí. Chiếc ghế mà Tae Chun tiện tay cầm lên đã làm cho rắc rối lần này của cậu nghiêm trọng hơn. Kiến thức luật pháp mà cậu của cậu phổ cập, Tae Chun chỗ hiểu chỗ không. Cũng từ lúc đó, cậu đã nghĩ thông con đường tương lai cậu muốn đi. Đó là trở thành công tố viên thông thạo luật nhất, đưa tất cả những kẻ cặn bã ra trước công lý. Kết thúc hồi tưởng, Tae Chun đi đến viện dưỡng lão cao cấp nhất vùng. Ở đây, cậu đã gặp lại người cậu của mình từ biệt suốt 10 năm nay, và người không còn nhận ra em trai cùng con trai của mình là Eun Ji-hee. Năm 40 tuổi, Eun Ji-hee rơi vào tình trạng mất trí nhớ do nghiện rượu nặng. Ngay cả khi Eun Jong sắp xếp điều trị tốt nhất cho bà, cũng không thể đưa trí lực của Eun Ji-hee trở về trạng thái bình thường. Bà vĩnh viễn sẽ sống với ký ức của nửa đời trước. Sau khi dỗ Eun Ji-hee đi ngủ xong, Eun Jong và Tae Chun cùng uống chút rượu rồi nói chuyện những chuyện quá khứ tương lai. Chủ đề không thể tránh khỏi chính là Chủ tịch Mi-eung. Eun Jong kể cho Tae Chun nghe toàn bộ lịch sử gia đình đen tối và tàn nhẫn của Chủ tịch Mi-eung. Cái tên Chủ tịch Mi-eung, ông vua cho vay nặng lãi này không thể gọi bừa bãi. Đối tượng cho vay của ông ta trước nay không phải cá nhân nào, mà đều là các doanh nghiệp. Khi ký hợp đồng cho vay, Chủ tịch Mi-eung chắc chắn sẽ thêm một điều khoản. Đó là khi giá cổ phiếu giảm xuống dưới một con số nhất định, ông ta sẽ bán tất cả cổ phiếu mà các chủ doanh nghiệp dùng để đảm bảo các khoản vay. Các chủ doanh nghiệp đối với thực lực của doanh nghiệp mình đương nhiên vô cùng có tự tin. Nhưng bọn họ đã quên mất một chuyện. Có rất nhiều lúc giá cả cổ phiếu không chỉ liên quan đến mỗi sự phát triển của công ty. Chủ tịch Mi-eung đã luôn qua lại với các công ty chứng khoán. Việc mà ông ta thích thú nhất chính là tạo ra những tin tức tiêu cực làm các nhà đầu tư lo lắng. Một khi tình trạng bán tháo được kích hoạt, giá cổ phiếu sẽ dễ dàng giảm xuống dưới con số trong thỏa thuận. 10 tỷ cổ phiếu chỉ cầm cố được 4,5 tỷ. Kể cả giá cổ phiếu chỉ giảm một chút, Chủ tịch Mi-eung ông ta vẫn có thể kiếm được một bộn tiền. Eun Jong nhớ rất rõ. Lúc đó Chủ tịch Mi-eung đã kiếm được 4 tỷ trong vòng 1 tháng, chỉ từ một lần ra tay. Lương tháng của nhân viên văn phòng phổ thông là 1,9 triệu. Phải mất 173 năm liên tiếp mới có thể kiếm được chừng ấy tiền. Nhưng đây vẫn chưa phải là quá đáng nhất. Sau này những thủ đoạn mờ ám này đã ép chết những chủ doanh nghiệp khuynh gia bại sản kia. Eun Jong phát hiện ra Chủ tịch Mi-eung ông ta sớm đã tính tới việc những chủ doanh nghiệp kia sẽ chết, nên đã đặc biệt chuẩn bị tiền đưa cho các bộ phận liên quan dàn xếp ổn thỏa mọi chuyện. Chính vào lúc đó, Eun Jong đã hạ quyết tâm, nhất định phải cách xa kẻ giết người không thấy máu này. Anh đi đường anh, tôi đi đường tôi. Phản ứng sau đó của Tae Chun khiến tôi sững cả người. Cậu hiên ngang lẫm liệt mà nói rằng bản lĩnh của Eun Jong đều là học từ Chủ tịch Mi-eung cả.
kể cả có mỗi người một ngả rồi, nhưng về bản chất vẫn đang thực hiện hành vi lừa đảo cho vay nặng lãi kia. Eun Jong không hề tức giận khi bị cháu trai chỉ trách, ngược lại vô cùng bình tĩnh đưa ra một đề xuất. Ông muốn mượn tay Tae Chun để hạ bệ tên chủ tịch Mi Eun ghê tởm kia. Trong thời gian này, Tae Chun tuyệt đối không được để con rể ông ta là bộ trưởng Hoang nghi ngờ. Tiếp theo đó chính là thời khắc báo thù của Eun Jong. Kẻ thù mạnh khó đối phó, cần phải nuôi dưỡng sức mạnh và lập kế hoạch lâu dài. Trước tiên ông mua một căn hộ áp mái có trần mở. Tiếp sau đó lại đi mua thêm một chiếc xe mới. Tiêu chí chọn xe rất đơn giản, chỉ chọn những thứ đắt tiền, không cần những thứ phù hợp. Eun Jong chớp mắt từ một đội trưởng Hàn Quốc, chỉ có sức chiến đấu thôi liền biến thành một phú ông Hàn Quốc, vừa có tiền vừa có sức chiến đấu. Eun Jong lái xe tìm đến một tay xã hội đen địa phương đang hợp tác với chủ tịch Mi Eun. Trong tay đối phương có bằng chứng cần thiết để hạ bệ chủ tịch Mi Eun. Vì vậy, Eun Jong đã chi rất nhiều tiền để giúp Kim Bắc Sun quét sạch sự thống trị của gia đình đối thủ. Đứng trước sự quyến rũ của đồng tiền, tất cả những luân thường đạo lý trên thế gian đều bị cho ra rìa hết. Nhìn thấy vẻ mặt bối rối của Kim Bắc Sun, rõ ràng là bà ta đã rung động rồi. Ở phía bên kia, chủ tịch Mi Eun nhận được một thông tin quan trọng. Khi thuộc hạ Jin Ho của ông ta đi thăm đại ca, tình cờ biết được rằng công tố viên phụ trách đại ca chính là Tae Chun. Thật trùng hợp, Jin Ho lại là bạn tù của Eun Jong. Hồi đó bọn họ cùng nhau đào thoát theo ông trùm tổ chức cho nên mối quan hệ rất tốt. Vì vậy, hắn lập tức nhớ ra rằng Tae Chun chính là cháu trai của Eun Jong. Chủ tịch Mi Eun biết rằng Eun Jong rất khó đối phó. Ông lo rằng sự cố lần này chính là sự trả thù bí mật của bên kia. Vì vậy, ông ta lập tức gọi điện cho Bộ trưởng Hoang để điều tra hồ sơ xuất nhập cảnh của Eun Jong. Tình hình phía Tae Chun lúc này rất khó khăn. Eun Jong vừa mới sắp xếp cho cậu gặp Jun Ki-eong để thảo luận kế hoạch đối phó chủ tịch Mi Eun và tay chân của hắn. Nhưng lúc này Bộ trưởng Hoang liên tục lôi kéo Tae Chun, làm cho chàng trai trẻ đang háo hức công danh này rất dễ bị lung lay. Cuối cùng, cuộc gặp gỡ với Jun Ki-eong ra về trong không vui. Eun Jong nhìn thấu mấy suy nghĩ đó của cháu trai nhỏ nhà mình. Bởi vậy ông đã đưa ra một lời hứa quan trọng để đưa Tae Chun trở lại bên mình. Cậu sẽ biến con trở thành công tố viên cấp cao nhất ở Hàn Quốc. Biểu cảm Tae Chun mưa nắng thất thường, tạm thời nắm cánh tay Eun Jong vươn ra. Cậu rất tò mò cách mà cậu của cậu sẽ đối phó với mấy người mà chủ tịch Mi Eun, bộ trưởng Hoang và đại biểu Wu như thế nào. Eun Jong không nói chi tiết, chỉ đại khái bày tỏ suy nghĩ của mình. Pháp luật không thể thực sự xử phạt những kẻ lừa đảo này. Chỉ cần ra tù là bọn họ sẽ có thể có lại mọi thứ. Vì vậy, lấy đi quyền lực và tiền bạc của bọn họ là điều rất quan trọng. Còn về làm thế nào để có thể đến được bước đó, Eun Jong chỉ tóm gọn trong một câu. Đó chính là dùng tiền mua toàn bộ văn phòng công tố. Đêm đó bên tai Tae Chun vang vọng tiếng cười hoang dại của Eun Jong. Ngày hôm sau, Tae Chun bí mật lấy một tập tài liệu từ văn phòng công tố. Lão nam bàn bên giường như đã nhận ra điều gì đó. Tae Chun đến quán net gửi tài liệu bí mật cho Eun Jong. Ngòi nổ của cuộc chiến chính thức được châm ngòi vào lúc này. Ngay sau đó, Eun Jong đã hẹn gặp đại biểu Wu. Ông không hề che giấu ân oán bấy lâu của mình với chủ tịch Mi Eun. Vừa gặp mặt, đã mạnh dạn đề xuất lật đổ chủ tịch Mi Eun và hợp tác với đại biểu Wu. Một con cáo già như đại biểu Wu sẽ không dễ dàng nhận tiền của người khác. Điều mà ông ta coi trọng là bản thân ông ta và chủ tịch Mi Eun đã hiểu rõ về nhau. Hơn nữa, chủ tịch Mi Eun còn có một người con rể tốt, đang giữ một vị trí quan trọng. Do đó, đại biểu Wu kiên quyết từ chối yêu cầu của Eun Jong. Eun Jong chỉ đành ngon ngọt không được thì phải dùng biện pháp cứng rắn mà thôi. Trước đây, Eun Jong nhận được từ Kim Bắc Sun, bang xã hội đen mà đại biểu Wu từng hợp tác, lấy được bằng chứng thao túng thị trường chứng khoán của đại biểu Wu. Eun Jong nói với đại biểu Wu, một khi chứng cứ rành này về tội ác của ông ta được công khai, nhất định bộ trưởng Hoang sẽ đổ hết lỗi cho đại biểu Wu. Đại biểu Wu hiểu rất rõ tính cách của chủ tịch Mi Eun và bộ trưởng Hoang, nên ông biết không phải Eun Jong đang lên tiếng đe dọa với mình. Vì vậy, giọng điệu của đại biểu Wu cũng trở nên nhẹ nhàng hơn đôi chút. Hỏi rốt cuộc Eun Jong muốn cái gì? Eun Jong mời đối tác của mình là Jun Ki-eong vào trong phòng. Sau khi nghe Jun Ki-eong tự giới thiệu bản thân, đại biểu Wu nhận ra mình đã vướng vào một cuộc phân tranh kéo dài nhiều năm. Lúc này, bộ trưởng Hoang đã để mắt đến Eun Jong vì thông tin của bố vợ hắn ta cung cấp. Hắn phát hiện ra rằng người này có nguồn tài chính đáng kinh ngạc, còn về nước bằng máy bay riêng. Cô gái là đối tác của Eun Jong khá năng động trong giới chính trị và kinh doanh, cả hai hiện đang điều hành một quỹ phòng hộ. Bộ trưởng Hoang lo lắng nếu người khác để ý thì sẽ rất khó để hắn động thủ. Vậy nên hắn liên hệ với người quen của dịch vụ giám sát tài chính để thực hiện một cuộc đột kích. Cả hai bên đang tích cực chuẩn bị khai chiến. Eun Jong nhờ có Hong Hana mà đi gây quỹ trên toàn thế giới. Bề ngoài thì đó chỉ là đầu tư để kiếm tiền. Thực tế, họ đang muốn kiếm tiền để dọn đường cho cuộc bầu cử của đại biểu Wu. Con cáo già này luôn mơ ước trở thành một chính trị gia. Nếu Eun Jong muốn tận dụng ông ta thì phải thể hiện được sự chân thành của mình. Bên kia Jun Ki-eong cũng không hề nhàn rỗi. Cô đã kết giao được với bạn cũ của mẹ, Son Jang-jin, chuẩn bị tự thú vụ làm giả giấy tờ nửa năm trước. Sau đó lại dùng những gì tích lũy bao năm qua của Son Jang-jin, phát động một chiến dịch đánh bom dữ dội chống lại bộ trưởng Hoang và băng nhóm của ông ta. Trận chiến vẫn chưa bắt đầu, không khí đã tràn ngập mùi thuốc súng nồng nặc. Ban đêm,
Bộ trưởng Hwang và Se-hee nói về hàng loạt những thay đổi gần đây. Đề xuất rõ ràng cần phải xa lánh cái tên Tae-chun, cháu trai của Eun-jong. Se-hee nhận được tin người quen cũ Eun-jong đã trở lại. Từng câu từng chữ đều thể hiện rõ bản thân rất bất mãn với người này. Có vẻ như trước kia bà ta cũng có một đoạn chuyện cũ gì đó với Eun-jong. Eun-jong có quá nhiều khoản nợ. Số người ghét ông nhiều không kể hết. Nhưng ông lại chẳng áp lực tâm lý chút nào, vừa rồi còn giúp Jun Ki-eong dọn dẹp nhà cửa một phen, còn chuẩn bị một bàn thức ăn nóng hổi. Sự trở lại của Eun-jong thực sự khiến gia đình Jun Ki-eong có thêm một chút ý vị. Ông còn cố tình gắp miếng thịt bò lên, đánh lừa Jun Ki-eong rằng đó là thịt chuột. Một người thường chẳng thấy cười bao giờ như Jun Ki-eong cũng phải dở khóc dở cười. Ngôi nhà này giờ chỉ thiếu mẹ của Jun Ki-eong nữa là hoàn chỉnh rồi. Jun Ki-eong không thể hiểu tại sao trước khi xảy ra chuyện, mẹ mình lại chỉ để mỗi tin nhắn cho Son Si-eum-jin. Eun-jong lớn tuổi hơn một chút, có thể sẽ hiểu mẹ Jun Ki-eong hơn. Là một người làm mẹ, không muốn con gái mình phải có gánh nặng. Qua những lời của Eun-jong, Jun Ki-eong biết được những gì mẹ nghĩ về mình. Jun Ki-eong luôn có một chút buồn tẻ vì sự trưởng thành sớm của mình. Điều này cũng khiến mẹ Jun Ki-eong cảm thấy rất có lỗi với con gái mình. Người trưởng thành sớm thường có nghĩa là họ tiêu hóa được hết những cảm xúc tiêu cực đó. Đôi khi mẹ của Jun Ki-eong thực sự hy vọng cô có thể làm nũng, tùy hứng, không hiểu chuyện một chút như các bạn cùng trang lứa. Những lời Eun-jong nói khiến Jun Ki-eong cảm thấy phức tạp. Cô đã không còn cơ hội để cư xử như một đứa trẻ với mẹ mình nữa. Lúc này, Eun-jong tiếp tục nói một cách bất cẩn. Sau khi báo được thù, ông sẽ cho Jun Ki-eong mượn máy bay riêng. Đến Mông Cổ, đến Iceland cảm nhận vẻ đẹp của những cảnh đẹp trên thế giới này. Jun Ki-eong hỏi Eun-jong nếu tham gia vào cuộc chiến và mất hết tất cả, thì phải làm thế nào? Eun-jong nghiêm túc trả lời. Trên đời này luôn có những thứ đáng bảo vệ hơn tiền. Ở một bên khác, Chủ tịch Mi-ưng thông minh cơ trí đã phát hiện ra sự phản bội của Kim Bắc-sun. Ông ta trực tiếp cho người bắt đối phương lại. Không chỉ ngược đãi Kim Bắc-sun thành bộ dạng người không ra người, ma không ra ma, đồng thời còn chuyển toàn bộ tài sản của đối phương sang tên của Jin-ho. Jin-ho và Eun-jong từng có mối quan hệ rất tốt với nhau lúc ở trong tù. Chủ tịch Mi-ưng đã trả rất nhiều tiền để mua gã khổng lồ này và đoạn tuyệt hoàn toàn với Eun-jong. Ngày hôm sau, cuộc chiến chính thức bắt đầu. Jun Ki-eong bắt đầu điền đơn xin xuất ngũ. Bên này Eun-jong cũng bắt đầu phối hợp với Jun Ki-eong, tung ra một đòn chớp nhoáng. Điều khiến người ta ngạc nhiên chính là đối thủ tung đòn phản công đủ bạo để trực tiếp đi đến trận chung kết. Đầu tiên, người của dịch vụ giám sát tài chính đột kích vào công ty của Hana. Hana trở tay không kịp, điên cuồng bấm máy tính để che giấu nội dung nhạy cảm. Ngay sau đó, Tae-chun được Bộ trưởng Hwang triệu tập. Kể từ khi tên này biết về mối quan hệ giữa Tae-chun và Eun-jong, đã cẩn thận kiểm tra toàn bộ những động thái của Tae-chun, đào ra không ít thao tác vi phạm của đối phương. Nói trắng ra là trong vòng 1 tuần sẽ khiến Tae-chun thân bại danh liệt. Bộ trưởng Hwang vì chán ghét Tae-chun, còn sai người tịch thu thẻ tạm thời của Tae-chun. Thấy tình hình không ổn, Tae-chun lập tức báo cho Eun-jong. Kết quả là dù có gửi tin nhắn hay gọi điện thoại đều không được. Eun-jong cứ như đã bốc hơi khỏi thế giới này vậy. Lúc này, Eun-jong thực sự đến thân mình còn lo chưa xong. Ông như hóa thân thành chiến thần thang máy, đánh gục 3 gã đàn ông vạm vỡ do Chủ tịch Mi-ưng cử đến. Kết quả vừa đến bãi đậu xe lại bị đánh gục xuống đất. Người đến chính là Jin-ho, người mà ông không thể quen thuộc hơn được nữa. Sự tiêu hao sức lực dữ dội khiến Eun-jong không thể đánh lại được Jin-ho. Ông cố gắng lôi kéo Jin-ho về phía mình. Kết quả là vừa mở miệng, đã bị mũi kim từ thuộc hạ của Jin-ho làm cho choáng váng. Jin-ho đưa Eun-jong đến một nơi hoang vu, chuẩn bị chôn người anh cũ này giữa núi rừng vắng vẻ. Hắn còn đặc biệt gọi một cuộc gọi video trực tiếp cho Chủ tịch Mi-ưng. Chủ tịch Mi-ưng cảm thấy vô cùng nhẹ nhõm khi đã loại bỏ được cái gai trong mắt. Bắt đầu lên kế hoạch tối nay, đến khu giải trí Phượng Hoàng Đỏ nhân viên số 27 để có một khoảng thời gian vui vẻ. Vào thời điểm Jun Ki-eong cảm thấy có gì đó không ổn thì đã chậm hơn Chủ tịch Mi-ưng rất nhiều rồi. Son Si-eum-jin gọi đến nói tất cả các đợt tấn công của họ còn chưa kịp bắt đầu đã bị giải quyết hết. Bè phái của Son Si-eum-jin đã bị Bộ trưởng Hwang thuyết phục, đã hỗ trợ họ điều tra lại vụ án cũ của mẹ Jun Ki-eong. Ở giữa trận chiến đen tối kéo dài liên tục này, thậm chí còn có bóng dáng của đại biểu Hu, người được cho là đã phản bội Chủ tịch Mi-ưng. Nghe vậy, trái tim Jun Ki-eong hụt một nhịp. Tên đại biểu Hu mà Son Si-eum-jin nhắc đến hiện đang ở một nơi bí mật vừa mới tỉnh rượu. Chủ tịch Mi-ưng dựa vào Jin-ho để lấy lại bằng chứng chống lại đại biểu Hu và bọn xã hội đen để thao túng thị trường chứng khoán. Nói dối rằng ông ta đã đuổi Eun-jong và nhóm của anh ta ra nước ngoài. Tiếp theo, ông ta sẽ gửi tiền để giúp đại biểu Hu trong cuộc bầu cử chính trị. Đại biểu Hu không hề biết rằng Chủ tịch Mi-ưng đã giết Eun-jong, còn cho rằng đây là con đường vừa đi đã đến đích, cuối cùng còn nhẹ nhõm thở ra một hơi. Đêm đó, Jun Ki-eong vội vã chạy đến nhà Eun-jong. Tae-chun không liên lạc được với ai cũng vội vã chạy đến. Hai người nhìn thấy sự lo lắng sâu sắc trên khuôn mặt của nhau. Với thân phận là nam chính, tất nhiên Eun-jong không thể chết dễ dàng như vậy được. Ông hiện đang được Jin-ho đưa đến sân bay. Trong những năm đầu khi Jin-ho ở trong tù, chính Eun-jong là người đã giúp anh trả chi phí chữa bệnh cho bà của mình.
Jin Ho quyết định đưa Eun Jong ra khỏi đất nước này để báo đáp lại ân tình năm đó. Eun Jong một lần nữa đề xuất liên thủ với Jin Ho. Jin Ho cay đắng nói với ông, họ từ lâu đã không còn đi chung một con đường nữa rồi. Lúc này, Eun Jong nhìn thấy lỗ kim trên tay Jin Ho, chợt hiểu ra điều gì đó. Ông không thể thuyết phục người em cũ này của mình quay đầu trở lại, cũng không thể chấp nhận việc mình phải từ bỏ báo thù từ đây. Vì vậy, Eun Jong tuyệt vọng giật lấy tay lái và buộc xe của Jin Ho dừng lại, khập khiễng trở lại con đường trả thù của mình. Ông biết bây giờ nếu ông xuất hiện thì vẫn còn rất nguy hiểm. Vì vậy, ông đã tìm một bác sĩ bất hợp pháp quen biết trước đây để điều trị vết thương. Jun Ki-eong và Tae Chun nhận được tin thì vội vã chạy đến. Tình huống họ mang đến tương tự như những gì Eun Jong đã dự đoán. Chủ tịch Mi Eun bắt đầu một kế hoạch bao vây và đàn áp toàn diện. Tất cả các con bài của họ đã không còn nữa rồi. May mắn thay, Eun Jong thích có kế hoạch B trong mọi việc. Ông có một con át chủ bài còn chưa lật, đủ để khiến bọn họ trở thành người chiến thắng. Eun Jong cử Hana đến gặp một người đàn ông đang uống rượu. Người này là một nghị sĩ đã thua trong cuộc chiến chính trị dạo gần đây. Ông ta bị bộ trưởng Hoang đối xử tệ bạc. Nhưng như người ta nói, rết có chết cũng không chịu rơi xuống. Ông già này bây giờ khổ thì có hơi khổ một chút, nhưng mối quan hệ của ông ta thì không thể đánh giá thấp được. Ngay sau đó, cuộc phản công của Eun Jong bắt đầu. Bộ trưởng Hoang, chủ tịch Mi Eun, khi sử dụng dịch vụ giám sát tài chính để tấn công công ty của Eun Jong đã phát hiện ra Eun Jong đang chuẩn bị đăng ký một số bằng sáng chế của mẹ Jun Ki-eong lúc còn sống. Những bằng sáng chế lỗi thời này vẫn có thể kiếm bộn tiền ở các nước đang phát triển. Chủ tịch Mi Eun bị thu hút bởi các tài liệu do Eun Jong để lại. Hoàn toàn không ngờ rằng đây chính là miếng mồi để lại cho ông ta mắc câu. Chủ tịch Mi Eun hiện đang trong quá trình hủy niêm yết công ty để tiêu hủy bằng chứng phạm tội. Bởi vì chịu sự giám sát đặc biệt nên không thể lấy bằng sáng chế. Vì vậy, Chủ tịch Mi Eun đã yêu cầu cấp dưới của mình là So Jong tìm người chuyển nhượng bằng sáng chế một cách bất hợp pháp. Lúc này thì tốt rồi. So Jong nhét tiền cho người ta, nhận được đơn chuyển nhượng bằng sáng chế. Cả hắn ta và người nhận tiền đều bị người của ông Nam bắt lại. Ngay sau đó, một cuộc họp báo sôi nổi bắt đầu. Nghị viên Park đóng vai trò là người bảo lãnh cho Jun Ki-eong. Mũi nhọn nhắm vào bộ trưởng Hoang vì làm giả tài liệu để vu oan cho Son Si-eun và mẹ của Jun Ki-eong. Jun Ki-eong đến gặp phóng viên và thú nhận rằng mình cũng bị bộ trưởng Hoang lợi dụng. Với tâm thế đồng quy vu tận, tiếng còi báo thù vang lên. Đầu tiên là lối chơi tự hủy hoại bản thân của Jun Ki-eong trong buổi họp báo, đẩy vụ việc bị bộ trưởng Hoang lợi dụng để gài bẫy Son Si-eun và mẹ mình trở lại với công chúng. Sóng này vừa im sóng kia lại dậy. Thủ hạ So Jong của chủ tịch Mi Eun đã bị Tae Chun đến bắt đi. Họ cũng đặt một cái bẫy để bắt giữ chủ tịch Mi Eun. Các nhân vật chính không phải là những người duy nhất góp phần vào cuộc phản công lần này. Một thế lực mạnh mẽ khác là đại biểu Hu, người liên tục nhảy qua nhảy lại giữa hợp tác và phản bội. Người này từng là quan chức cấp cao trong hệ thống công tố và có rất nhiều mối quan hệ chính trị. Lần này, Eun Jong đã đưa ra một sự cám dỗ khiến đại biểu Hu và các đồng nghiệp cũ của ông ta không thể từ chối. Đó là chịu trách nhiệm tiền chi tiêu không giới hạn cho con của những ông lớn này ở nước ngoài. Hơn nữa, số tiền này vô cùng sạch sẽ, tuyệt đối sẽ không trở thành mối nguy tiềm ẩn cho bọn họ. So với chủ tịch Mi Eun tàn bạo, các vị quan chức cuối cùng đã chọn hợp tác với Eun Jong. Bộ trưởng Park, cấp trên trực tiếp của Tae Chun, cũng tham gia vào cuộc chiến này. Bởi vì một khi bộ trưởng Hoang bị hạ bệ, bộ trưởng Park sẽ trở thành con át chủ bài điều khiển bộ phận tìm kiếm đặc biệt. Eun Jong, người chiếm thế thượng phong tuyệt đối trong việc này, đã đến thăm chủ tịch Mi Eun đang bị nhốt trong tù. Ông vô cùng ghê tởm tên lãnh đạo cũ này của mình. Khi rời đi, Eun Jong gặp phải Se-hee, con gái của chủ tịch Mi Eun. Cuộc đối thoại giữa hai người họ chứa đầy sự hận thù. Trong từng câu từng chữ đã tiết lộ hai người họ năm xưa từng có một đoạn tình cảm. Chỉ có điều, cuối cùng tình yêu của bọn họ lại hóa thành thù hận mãnh liệt. Ở một bên khác, với sự giúp đỡ của Eun Jong, vốn dĩ Jun Ki-eong sẽ có cơ hội trở lại hệ thống truy tố để siết cổ bọn tội phạm. Chỉ đáng tiếc là một đoạn hồi ức đã ngăn bước chân cô lại. Năm đó, vì để bảo vệ mẹ, cô đã bị bộ trưởng Hoang lợi dụng làm giả chứng cứ phạm tội. Mẹ của Jun Ki-eong sau khi được phóng thích đã hết sức chạy vạy, cô cả đời thanh bạch, phải mạnh mẽ không cho phép mình bị vu cáo hãm hại. Sau đó, bộ trưởng Hoang đã lợi dụng việc làm giả bằng chứng phạm tội của Jun Ki-eong để kiểm soát mẹ của cô. Khi Jun Ki-eong được trả tự do khỏi văn phòng công tố, nghe được tin về cái chết của mẹ mình, Jun Ki-eong vô cùng căm ghét tên bộ trưởng Hoang này. Mặt khác, cô cảm thấy rất tội lỗi về việc giả mạo bằng chứng, tự cho rằng mình không có tư cách để trở thành một công tố viên thần thánh nữa. Ký ức kết thúc, Jun Ki-eong tìm thấy Tae Chun. Cô đem cây bút Eun Jong tặng cho mình đưa cho Tae Chun. Eun Jong từng hy vọng Jun Ki-eong sẽ dùng cây bút này để ký lệnh bắt và truy bắt tội phạm. Bây giờ đến tay Tae Chun giống như là một sự thừa kế. Vừa hay Tae Chun đang phải đối mặt với một vấn đề nan giải. Cấp dưới của chủ tịch Mi Eun, So Jong hứa sẽ cung cấp lời khai, nhưng tiền đề là Eun Jong phải đưa Eun Jong đến giao dịch với hắn ta. Trước mắt chàng trai trẻ mới trải sự đời Tae Chun có hai con đường: thực thi công lý tuyệt đối, làm mọi thứ theo pháp luật, hoặc bỏ qua quá trình và chỉ tập trung vào kết quả, trở thành một công tố viên dùng bạo lực để kiểm soát bạo lực.
gợi ý do Jun Kye-ong đưa ra tạm ẩn tại đây. Ban đêm, Bộ trưởng Hoang mượn rượu giải sầu và tự làm đau mình. Lúc này vợ hắn ta mới bộc lộ ra bộ mặt đáng sợ của mình. Cô ta không chỉ ổn định cảm xúc của ông xã, mà còn xoay chuyển tình thế và bắt đầu một đợt phản công mới. Có vẻ như cô ta là nhân vật phản diện cuối cùng, còn đáng sợ hơn cả Chủ tịch Mi-ưng cùng Bộ trưởng Hoang. Ngày hôm sau, Tae-chun gọi cho Eun-jong trước mặt So-jong. Cuối cùng cậu đã chọn con đường thực thi công lý tuyệt đối, từ chối lời đề nghị gặp Eun-jong giao dịch của So-jong. Eun-jong tôn trọng việc cháu trai của mình đã dấn thân vào một con đường khác với mình. Nhưng con đường này chắc chắn sẽ đầy chông gai, bởi vì đối thủ của Tae-chun không bao giờ ra bài theo lối cũ. Tối hôm đó, Bộ trưởng Hoang mượn cớ là vụ kiện của Chủ tịch Mi-ưng. Ngay trong đêm đã đưa ông ta đến gặp một công tố viên người quen của mình để thẩm vấn. Nhưng thực ra thẩm vấn lại là người đóng giả Chủ tịch Mi-ưng, còn ông ta thì đang có kế hoạch khác. Ông ta tạm thời có được một vài tiếng hoạt động tự do. Chủ tịch Mi-ưng đã lợi dụng khoảng thời gian này để gửi tài liệu bí mật liên quan đến đại biểu Hu cho ông ta, buộc ông ta phải ngoan ngoãn xuất hiện để đàm phán. Nhưng thực ra cuộc đàm phán cũng là giả. Kế hoạch thực sự của Chủ tịch Mi-ưng là mượn dao giết người, một mũi tên trúng hai đích. Chủ tịch Mi-ưng nhét bức thư tuyệt mệnh giả vào người đại biểu Hu. Trước khi ông ta kịp phản ứng lại đã trực tiếp đẩy ông ta xuống, cho ông ta trải nghiệm cực đỉnh khi rơi tự do từ độ cao 200m. Rất nhanh cái chết của đại biểu Hu đã lên hot search. Theo bức thư tuyệt mệnh giả, ông ta bị Eun-jong phát hiện vì thao túng giá cổ phiếu. Sau đó, Eun-jong bắt đầu không ngừng tống tiền ông ta, yêu cầu ông ta tiền bịt miệng. Sau đó, lại buộc đại biểu Hu phải tham gia cuộc bầu cử để giành được đặc quyền. Đồng thời bí mật yêu cầu đại biểu Hu làm rất nhiều chuyện phạm pháp. Cuối cùng, đại biểu Hu không chịu được nữa mới lựa chọn kết thúc tính mạng của mình. Vì vậy mà Eun-jong đã bị truy nã. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, công ty của Eun-jong cũng đã bị điều tra. Trong lúc không biết làm gì, Eun-jong chỉ có thể bí quá hóa liều. Anh ta không màng đến việc đang bị truy nã, đến thẳng văn phòng công tố và đưa ra yêu cầu khiến Tae-chun phải há hốc mồm. Bắt tôi lại đi. Ngay sau đó, tin tức về việc Eun-jong tự thú đã lan truyền khắp nơi trên mạng. Đặc biệt là anh ta còn nhấn mạnh rằng mình đã bị vu oan. Sau đó còn mời vài người bạn quan trọng tới để chứng minh chuyện này. Tin tức này đã bị Bộ trưởng Hoang xem được. Bây giờ ông ta đã một lần nữa giành lại thế chủ động. Bộ trưởng Hoang đã lợi dụng tài liệu bí mật của các quan chức cấp cao do Chủ tịch Mi-ưng đang bí mật nắm giữ, gây bất ngờ cho những quan chức cấp cao đã phản bội Chủ tịch Mi-ưng và hợp tác với Eun-jong. Quan hệ giữa hai bọn họ đã đạt được một sự cân bằng nhỏ nhoi. Các quan chức cấp cao cũng muốn quan sát xem giữa Bộ trưởng Hoang và Eun-jong ai sẽ là người chiếm thế thượng phong. Cuộc chiến lại bắt đầu rồi. Việc hợp tác của nhân vật phản diện khiến bên phía của nhân vật chính không kịp trở tay. Bộ trưởng Hoang phát hiện ra trước đó, Tae-chun đã tiết lộ các tài liệu bí mật của văn phòng công tố cho Eun-jong. Vậy nên Tae-chun bị đình chỉ tạm thời việc điều tra. Eun-jong, người vừa mới tự thú trong tay anh, cũng bị Bộ trưởng Hoang bắt đi. Hana, đối tác hợp tác với Eun-jong, ngay lập tức phát huy năng lực của bản thân. Cô ta đã trả rất nhiều tiền để thuê Lão Kim, một quan chức cấp cao trong hệ thống công tố trước đây, làm luật sư cho cô ta. Không ngờ Eun-jong căn bản còn không có cơ hội gặp luật sư, liền ngay lập tức đã bị đưa đến nhà tù. Đêm đó, Eun-jong đã nhận được một món quà lớn. Chủ tịch Mi-ưng và bè lão tay sai của ông ta cũng bị nhốt trong cùng một nhà tù với anh. Bọn họ đã mua chuộc canh mục để có thể thoải mái trừng trị Eun-jong. Ngay cả khi Eun-jong anh dũng hơn người, nói thật cũng không thể đánh thắng được số lượng áp đảo của kẻ thù. Sau trận đánh nhau, anh đã rơi vào hôn mê. Sau khi tỉnh lại, anh đã ở trong bệnh viện. Anh còn gánh thêm cả tội giết người sau trận đánh nhau tối qua. Tae-chun nhận được tin đang định đi xem chuyện gì đang xảy ra. Kết quả lại nhận được điện thoại hẹn gặp ở bên ngoài của Se-hee. Người phụ nữ này nói mình có cách giải quyết tội giết người của Eun-jong. Điều kiện duy nhất chính là lấy được bằng chứng từ tay của Jun Kyung. Tae-chun vì mong muốn cứu chú của mình đã đến tìm Jun Kyung ngay lập tức. Trong tay Tae-chun có bằng chứng cho thấy Bộ trưởng Hoang năm đó đã yêu cầu cô ta làm giả tài liệu hối lộ. Jun Kyung không muốn từ bỏ vũ khí lớn nhất để trả thù cho mẹ. Vì thế cô ta đã to tiếng cãi nhau với Hana, người đang lo lắng cho Eun-jong. Nhưng thực ra, Jun Kyung không phải không quan tâm đến Eun-jong. Cô chạy khắp nơi nhờ mọi người giúp đỡ, chỉ muốn chứng minh Eun-jong vô tội. Buổi tối, Jun Kyung đang trên đường về nhà thì bắt gặp Tae-chun quỳ xuống trước mặt cô. Tae-chun tối hôm nay đã uống rất nhiều. Anh rất muốn cứu người chú cũng là anh trai và là bố của mình. Jun Kyung cũng nói ra những lời trong lòng của mình. Năm đó cô thực sự là vì mong muốn cứu người mà đã bị Bộ trưởng Hoang lợi dụng. Jun Kyung cho rằng, một khi giao bằng chứng ra bọn họ chắc chắn sẽ lại dẫm lên vết xe đổ, rơi vào liên hoàn kế của Bộ trưởng Hoang và Chủ tịch Mi-ưng. Cũng vào đêm đó, Chủ tịch Mi-ưng đã dùng rất nhiều tiền để bảo lãnh mình và So-jong ra ngoài. Hổ ra khỏi lồng, hoàn cảnh của nhóm nhân vật chính bây giờ càng khó khăn hơn. Ngày hôm sau là ngày Jun Kyung hợp tác với thượng nghị sĩ để vạch trần Bộ trưởng Hoang. Sau khi Jun Kyung xuất phát đã gặp phải sự tấn công của thuộc hạ Chủ tịch Mi-ưng. Thằng cha đó ỷ mạnh hiếp yếu, khiến Jun Kyung suýt chết tại chỗ. Cô rơi vào trạng thái hôn mê sâu và rõ ràng không thể nào đến buổi họp báo được. Quay ngược lại trước đó, Tae-chun thức dậy mà đầu đau như búa bổ thì thấy
Jun Kyung thực sự đã để lại bằng chứng phạm tội của Bộ trưởng Hwang cho anh. Tae Chun thay Jun Kyung giao bằng chứng cho ông thượng nghị sĩ. Ngay sau khi anh ta đến bệnh viện, Chủ tịch Mi Ưng đã phải dùng một cái giá rất lớn mua lại bằng chứng từ ông thượng nghị sĩ. Ngay cả khi đã nắm chắc thắng lợi, Bộ trưởng Hwang ở bên này vẫn chưa đuổi cùng giết tận Eun Jong. Rốt cuộc, Hana đã trả rất nhiều tiền để thuê lão Kim bào chữa cho anh. Bộ trưởng Hwang hứa rằng chỉ cần Eun Jong thừa nhận tội giết người thì có thể làm anh ta phải ngồi tù 3 năm. Lão Kim cảm thấy đối phương đã nể mặt mình rồi, liền trực tiếp đồng ý giao dịch này. Anh ta có thể chấp nhận, nhưng Eun Jong thì không thể. Đặc biệt là sau khi nghe tin Jun Kyung đã bị tấn công, anh ta đã cực kỳ tức giận. Anh ta trở lại trạng thái điên cuồng để nghĩ cách phá vỡ tình thế. Anh ta đã tấn công lão đại đám đàn em tay sai của Chủ tịch Mi Ưng và bị nhốt vào phòng biệt giam 1 tháng. 1 tháng sau, khi ông lão đại đang cố gắng tìm cách trả thù Eun Jong, đột nhiên phát hiện đã có thêm một nhóm tù nhân mạnh mẽ ở bên cạnh anh ta. Eun Jong, người hoàn toàn ở trong thế bất lợi, sau khi bị nhốt trong phòng biệt giam 1 tháng, lại có thể thu phục được một nhóm tay chân mạnh mẽ có thể đối đầu trực diện với phe lão đại kia. Từ mấy năm trước, Eun Jong đã thể hiện ra khứu giác nhạy bén của mình. Khi đó, anh ta đi ăn cùng với Chủ tịch Mi Ưng, thường xuyên có thể nghe thấy được một số thông tin nội bộ về cổ phiếu. Có một lần anh nghe theo lời xúi giục của một người bạn và quyết định chơi cổ phiếu. Thế là anh ta đã đánh liều thế chấp cả căn nhà đã mua cho chị gái. Kết quả giá buôn lậu cổ phiếu không tăng vọt như thông tin nội bộ. Tiền của rất nhiều anh em và đối tác bên cạnh Chủ tịch Mi Ưng một đi không trở lại. Người bạn lo lắng Eun Jong nghĩ không thông liền mua rượu đến khuyên bảo anh. Kết quả là Eun Jong trực tiếp lấy ra một túi tiền lớn. Hóa ra Eun Jong sớm đã cảm thấy có gì đó không ổn. Nếu như đó thực sự là thông tin nội bộ quan trọng, Chủ tịch Mi Ưng không đời nào lại để cho ai cũng biết. Vậy nên Eun Jong sớm đã bắt đầu bí mật nghiên cứu sổ sách kế toán của Chủ tịch Mi Ưng. Cuối cùng bị anh ta tìm thấy một số số liệu và nhìn thấu ý đồ thực sự của chủ tịch, mới có thể kịp thời bán tháo ra trước khi cổ phiếu rớt giá. Thời gian quay trở lại hiện tại, nữ công tố viên gọi Eun Jong đến gặp. Người phụ nữ này trong những năm đầu đã gặp phải sự âm mưu phá hủy các vụ án của Bộ trưởng Hwang. Sau đó, suýt vì áp lực quá lớn mà mất mạng. May mà lúc đó có đồng nghiệp Jun Kyung giúp đỡ, mới có thể tiếp tục đến bây giờ. Cách đây không lâu, Jun Kyung đã cầu xin cô giúp đỡ Eun Jong. Cô đã có chút do dự vì đối thủ của mình quá mạnh. Cho đến khi Jun Kyung bị tấn công và hôn mê, cô cuối cùng không thể chịu đựng được và quyết định ra tay. Ngày hôm sau, vụ án của Eun Jong đã bị Bộ trưởng Hwang cướp mất. Cô công tố tức giận gọi điện thoại tới, cảnh cáo Bộ trưởng Hwang rằng nếu anh ta không trả lại hồ sơ vụ án, cô sẽ tổ chức một cuộc họp báo khai chiến. Bộ trưởng Hwang chỉ dùng một câu đã làm cho cô công tố viên phải im lặng. Chúc mừng cô đã thăng chức. Cô công tố viên nhìn tờ thông báo thăng chức được dán ở trên tường liền rơi vào im lặng. Eun Jong lại một lần nữa rơi vào thế bị động. Nhưng anh không hề bỏ cuộc. Thay vào đó, Eun Jong đã bắt đầu một kế hoạch mua chuộc các quản ngục. Ngày hôm sau, quản ngục liên tục bắt chẹt Eun Jong đã đến ngân hàng để gửi tiền cho vợ con ở nước ngoài. Lúc này, anh ta vừa nhận được một cuộc điện thoại thì sắc mặt thay đổi chóng mặt. Hóa ra Eun Jong đã để Hana mua chuộc trường học của con gái quản ngục, làm cô ta không có nơi học cũng không có nơi ở. Eun Jong có thể trả cái giá cao hơn để khiến cho quản ngục cúi đầu, nhưng anh không thể chấp nhận việc ngoan ngoãn cúi đầu chỉ bằng việc tống tiền. Cuối cùng, Eun Jong đã nắm giữ được quản ngục nhờ vào khả năng tài chính của mình. Sau đó, Eun Jong dựa vào quản ngục đã nhận được rất nhiều tin tức bên ngoài. Eun Jong phát hiện ra Chủ tịch Mi Ưng gần đây lại đang thao túng thị trường chứng khoán. Để có thêm tiền, con cáo già đó đã hợp tác với ngân hàng để tung ra một quỹ lợi nhuận cao. Thực chất là dùng tiền của người đến sau trả lãi cho người đến trước. Chiến thuật kế hoạch của Chủ tịch Mi Ưng vẫn không có gì mới, nhưng nó lại luôn lừa được những người ham rẻ. Sau khi tìm ra được động tĩnh của kẻ thù, Eun Jong tập hợp tất cả những người giúp đỡ anh, bao gồm cả cô công tố viên, người đã cố ý giả vờ bị Bộ trưởng Hwang mua chuộc. Kế hoạch bọ ngựa bắt ve sầu, một cuộc phản công lặng lẽ được bắt đầu. Chớp mắt đã đến ngày bắt đầu phiên tòa xét xử vụ án Eun Jong giết đại biểu Hu. Còn chưa chính thức bắt đầu, Eun Jong đã khiến mọi người giật mình khi giải tán đội luật sư sang trọng của mình và đổi thành để Jun Kyung bào chữa giúp mình. Eun Jong đã từ bỏ phương án an toàn hơn là nhận tội để được giảm án, quay sang chọn hướng bào chữa để hoàn toàn vô tội. Rất nhanh Bộ trưởng Hwang cũng đã nhận được tin tức này. Cùng lúc đó, cai ngục chạy việc vặt cho Eun Jong đã giao ra một tệp tài liệu tố cáo Chủ tịch Mi Ưng đã thao túng giá cổ phiếu. Bộ trưởng Hwang đọc nó xong thì sắc mặt liền thay đổi và ngay lập tức tìm gặp Chủ tịch Mi Ưng. Gần đây Bộ trưởng Hwang đang chuẩn bị tham gia vào chính trị. Ban đầu, Chủ tịch Mi Ưng bị kéo lại là vì có tiền sử cho vay nặng lãi. Bây giờ Chủ tịch Mi Ưng biển thủ tiền của những người dân để đầu cơ vào cổ phiếu, hơn nữa còn bị Eun Jong bắt quả tang. Một khi vụ bê bối này bị khơi ra, con đường sự nghiệp của Bộ trưởng Hwang sẽ hoàn toàn kết thúc. Bộ trưởng Hwang và Chủ tịch Mi Ưng to tiếng cãi nhau. Ngay sau đó, anh ta được mời đến gặp Eun Jong, người vừa mới tham dự phiên tòa. Hai người đàn ông này không hề bóp cổ nhau khi vừa gặp, mà thay vào đó Eun Jong đã đề ra một thỏa thuận hấp dẫn. Chỉ cần Bộ trưởng Hwang sẵn sàng giúp đỡ, Eun Jong sẽ lấy tiền của Chủ tịch Mi Ưng và đưa cho Se Hee. Từ nay về sau, Chủ tịch Mi Ưng sẽ phải cúi đầu trước người con rể là Bộ trưởng Hwang này.
Về phần Bộ trưởng Hoang, việc ông ấy phải làm là để Taechun trở lại vị trí công tố viên, đồng thời để lại một chỗ cho Eun-jong trong văn phòng của Taechun. Eun-jong, người vẫn đang ở trong tù, mặc đồng phục tù nhân và đóng vai trò là một người cố vấn ở đây. Bộ trưởng Hoang gần đây mới có được một thành công lớn và đang chuẩn bị tranh cử tổng thống. Trước đó, nhân tố không chắc chắn là chủ tịch Mi-ưng phải được giải quyết. Cùng lúc đó, Jun Kyung ở bên này cũng không hề nhàn rỗi. Eun-jong đã giúp cô thuê một số nhân viên an ninh từng làm việc trong cơ quan tình báo quốc gia. Jun Kyung đã mượn mạng lưới quan hệ của những nhân viên an ninh này để tìm ra Jin Ho-oh, kẻ đang lẩn trốn trong bóng tối. Jun Kyung cần thêm những tin tức bất lợi cho chủ tịch Mi-ưng. Cô cũng không hề sợ Jin Ho-oh sẽ không nói ra. Để kiểm soát cấp dưới, chủ tịch Mi-ưng đều biến bọn họ thành kẻ nghiện. Jun Kyung không làm gì cả, chỉ mới tỏ ra ý định cai nghiện thôi cũng đủ khiến Jin Ho-oh đau khổ rồi. Jin Ho-oh phát hiện ra ý định của Jun Kyung liền tỏ ra hoảng sợ. Sau đó, liền biến thành nỗi sợ hãi vô tận. Không lâu sau, Jun Kyung lại sử dụng một chiêu thức khác. Cô ấy đã lấy hàng lậu do chủ tịch Mi-ưng đưa để cho Jin Ho-oh xét nghiệm. Phát hiện ra bên trong có pha trộn với một loại độc chết người. Kết quả kiểm tra khiến Jin Ho-oh cười như điên dại. Anh vất vả nửa đời người, nhưng cuối cùng lại chỉ rơi vào tình cảnh bị qua cầu rút ván. Tại thời điểm này, lòng trung thành của anh ta với chủ tịch Mi-ưng đã bị dao động rất nhiều. Eun-jong vẫn đang tiếp tục với kế hoạch của mình. Anh ta thông qua Bộ trưởng Hoang đem những thông tin nội bộ về thị trường chứng khoán mà mình đã nghiên cứu cho chủ tịch Mi-ưng. Chủ tịch Mi-ưng lầm tưởng đây là con rể đang cố gắng bù đắp cho mình, ngay lập tức vô cùng đắc chí đổ tiền vào. Giai đoạn đầu, tất nhiên là phải để ông ta nếm trải được vị ngọt, nếu không con cáo già căn bản sẽ không mắc lừa chút nào. Cho đến khi chủ tịch Mi-ưng đã liên tiếp kiếm được rất nhiều tiền. Cuối cùng ông ta đã buông bỏ sự cảnh giác và đầu tư tất cả số tiền của mình. Đúng vào lúc con đường của chủ tịch Mi-ưng rộng mở, các công ty mà ông ta đầu tư vào liền bị văn phòng công tố niêm phong. Tất cả tiền của chủ tịch Mi-ưng đều đã bị đóng băng. Lúc này, Se-hee tìm đến chủ tịch Mi-ưng. Người phụ nữ này cũng là một người độc ác. Lúc lừa dối bố mình thậm chí còn không thèm chớp mắt. Cô ta vừa gặp mặt đã nói rõ ý định. Chủ tịch Mi-ưng buộc phải tự dùng tiền của mình lấp đầy vào khoảng trống. Sau đó bổ nhiệm bà ta làm thủ quỹ. Sự việc đã đến mức này, chủ tịch Mi-ưng cuối cùng cũng nhận ra rằng con gái và con rể của ông đã phản bội ông. Con cáo già cũng từ cái bẫy này mà suy ra manh mối. Là Eun-jong, người đóng vai trò cố vấn đằng sau. Chủ tịch Mi-ưng không ngồi yên chịu chết. Ông ta trực tiếp sử dụng tiền bạc của mình, trong một thời gian ngắn đã lôi được Eun-jong ra ngoài. Lão già này vậy mà lại dùng đến chiêu thức ngọc nát đá tan, kéo cả hai cùng chết. Ông ta sẽ tuyên bố phá sản, và để thất thoát quỹ gây thiệt hại cho các nhà đầu tư chứng khoán. Vì quỹ này liên quan đến nhiều quan chức cấp cao. Những người này vì để không bị chủ tịch Mi-ưng kéo xuống nước, nên có chết cũng sẽ bảo vệ ông ta. Chủ tịch Mi-ưng họp mặt bí mật lần này với Eun-jong, lại khiến cho đối phương buồn nôn. Eun-jong không ngờ con cáo già lại xảo quyệt như vậy. Trong cuộc chiến lần này anh ta chung quy vẫn còn hơi thiếu sót. Trở lại nhà tù, Eun-jong thức trắng cả đêm, anh ta tập trung hết sức vào việc tìm kiếm cách giải quyết. Trời vừa sáng, chủ tịch Mi-ưng đã trực tiếp ra đòn. Trong cuộc chiến tàn khốc này, chủ tịch Mi-ưng đẩy cấp dưới Sojong ra để làm bia đỡ đạn. Lão hồ ly này thực sự rất xảo quyệt. Tất cả những người bạn tâm giao xung quanh ông ta đều là những người sẽ ủng hộ ông ta vào những thời điểm quan trọng. Chủ tịch Mi-ưng nói chuyện với các quan chức cấp cao, đang thông đồng với ông ta qua điện thoại. Đại ý chính là ông ta mà tiêu đời thì mấy người cũng đừng nghĩ sẽ sống tốt, ông ta đang cố gắng tìm nơi trú ẩn từ mọi phía. Sau khi cúp điện thoại, chủ tịch Mi-ưng nhắc nhở Bộ trưởng Hoang với vẻ mặt kiêu căng rằng trong hai vợ chồng họ, ai là chó và ai mới là chủ. Bộ trưởng Hoang nghe thấy vậy không cần nói cũng biết sắc mặt khó coi thế nào. Bộ trưởng Hoang bất lực chỉ có thể đi gây sự lung tung. Dưới sự thúc đẩy của chủ tịch Mi-ưng, anh ta xuống gặp và đàm phán với Eun-jong. Ngay khi vừa đến, Bộ trưởng Hoang đã lợi dụng điểm yếu của Eun-jong. Đó là người họ hàng thân thiết của anh ta, Taechun. Eun-jong không hoảng sợ, anh ta lại đưa ra một lá bài dấu khác. Anh ta phát hiện ra quỹ của chủ tịch Mi-ưng có giao dịch với một quỹ ở nước ngoài, mà quỹ nước ngoài này được hậu thuẫn bởi xã hội đen ở Nga. Hiện tại, Eun-jong đã tìm thấy rất nhiều thông tin nội bộ về quỹ nước ngoài này. Anh ta hứa sẽ bàn giao toàn bộ tài liệu bí mật cho Bộ trưởng Hoang. Bằng cách này, Bộ trưởng Hoang không chỉ có thể có thành tích xuất sắc trong việc xử lý các vụ án quốc tế lớn, còn có thể giúp chủ tịch Mi-ưng tạo ra hiểu lầm rằng tai nạn của quỹ là do ai đó lừa đảo. Eun-jong đã sử dụng lá bài của mình để tạm thời giữ an toàn cho Taechun. Ở bên này, Jun Kyung và Jin Ho-oh, những người đã nhàn rỗi trong một thời gian dài đã bắt đầu hành động. Jin Ho-oh quyết định đột nhập sòng bạc dưới tay chủ tịch Mi-ưng. Cuộc thẩm vấn bạo lực đã tiết lộ ra vị trí sổ sách kế toán của chủ tịch Mi-ưng, nhưng anh ta lấy ít địch nhiều dần dần chống đỡ hết nổi. Đợi đến khi Jun Kyung nhận được ám hiệu từ Jin Ho-oh và chạy đến, anh ta đã không còn thở rồi. Taechun mang bản thu âm cuối cùng của Jin Ho-oh cho Eun-jong. Lời nói trong đó không có gì ngoài xin lỗi và sự xúc động. Jin Ho-oh, một người không thông minh như Eun-jong nhưng vẫn luôn muốn nổi bật. Tiếc rằng cuối cùng năng lực có hạn lại đi nhầm đường. Đêm hôm đó, Eun-jong và Taechun đã uống rất nhiều rượu. Để tiễn Jin Ho-oh, người vừa là bạn vừa là thù,
với sổ sách được tìm thấy bởi Jin Ho-oh. Những cai ngục và tù nhân buộc tội Eun Jong giết người đã bị điều tra và cuối cùng anh ta đã lấy lại được tự do của mình. Bây giờ anh ta chỉ mang tội nghi ngờ đã giết đại biểu Hu. Tuy nhiên tin xấu hơn cho bộ trưởng Hoàng vẫn còn ở phía sau. Chủ tịch Mi-eung đã bỏ tù So Jong, người đã bị dùng làm vật thế thân trong sòng bạc. Trong lúc Jin Ho-oh xông vào sòng bạc, anh ta đã lợi dụng sự hỗn loạn và trốn thoát. Chủ tịch Mi-eung độc ác sẽ không ngồi yên đợi Eun Jong và những người khác ra tay. Đầu tiên, ông ta cho người giết lão đại xã hội đen, rồi giả vờ tự sát, một mặt giết người phóng hỏa, mặt khác đổ tội cho cô công tố viên bên phe Eun Jong. Bức cung ép buộc lão đại xã hội đen dẫn đến cái chết của đối phương. Cô công tố viên liền bị tạm thời đình chỉ công tác điều tra. Nhưng như vậy vẫn chưa kết thúc. Chủ tịch Mi-eung đã đưa ra một bức ảnh bộ trưởng Hoàng và So Jong đang uống rượu trước đây, khiến cho mọi sự chú ý của giới truyền thông đều đổ dồn vào bộ trưởng Hoàng. Đây cũng là lời cảnh báo của Chủ tịch Mi-eung đối với các quan chức cấp cao đang hợp tác với ông ta, để có thể kiểm soát được những cộng sự này ở trong tay. Sau đó, lão đại của hai nhóm hợp tác này đã mở ra một cuộc gặp gỡ. Lão hồ ly Chủ tịch Mi-eung thông qua mạng lưới tình báo của mình, phát hiện ra khi quỹ của ông ta đang bùng nổ và thị trường chứng khoán đang xuống dốc, một công ty quỹ có trụ sở tại Singapore đã tận dụng cơ hội để bán khống cổ phiếu ra và kiếm được rất nhiều tiền. Ông ta lần theo manh mối và phát hiện ra rằng công ty này lại thuộc sở hữu của Eun Jong. Chủ tịch Mi-eung vừa cảm thán đối thủ này về đề xuất bán thông tin về sự thật cái chết của mẹ Jun Kyung cho anh với giá cao, để bù đắp cho những mất mát của bản thân trong những ngày này. Vì ân nhân cũ, Eun Jong do dự, rồi cuối cùng cũng quyết định mua lại. Tuy nhiên anh ta đã ra thêm một điều kiện, đó là dừng cuộc điều tra và tạm ngừng đình chỉ cô công tố viên. Chủ tịch Mi-eung vẫn chấp nhận điều kiện này. Ông ta tuyệt đối không nghĩ ra rằng sự do dự vừa rồi của Eun Jong chỉ là diễn xuất. Việc dính líu với công ty Singapore thực chất cũng nằm trong kế hoạch của Eun Jong. Thủ đoạn biết luật nhưng vẫn phạm luật, lấy bạo lực trừ bạo lực này của Eun Jong và Jun Kyung dần dần khiến Tae Chun không thể chấp nhận được. Mục tiêu ban đầu của anh ấy là trở thành một công tố viên công bằng và tuân thủ luật pháp. Vì vậy, Tae Chun và Eun Jong đã có một cuộc nói chuyện dài. Anh quyết định tuyệt giao với người chú của mình. Tương lai sẽ chỉ sử dụng luật pháp để giải quyết vấn đề. Rất nhanh, Eun Jong đã để Tae Chun nhận ra khoảng cách giữa bọn họ. Eun Jong và Se-hee hợp tác với nhau, vừa sẽ giúp bộ trưởng Hoàng từ một người bỏ đi trở về với vinh quang. Điều kiện cũng rất đơn giản. Se-hee giả vờ vô tình tiết lộ một phần thông tin cho một quan chức cấp cao đang hợp tác với Chủ tịch Mi-eung. Nội dung chính là trường hợp quỹ thua lỗ trước đây của Chủ tịch Mi-eung là cố ý. Công ty của ông ta ở Singapore đã kiếm được một khoản tiền lớn từ việc bán khống cổ phiếu ra. Mặc dù liên minh giữa Chủ tịch Mi-eung và các quan chức cấp cao vẫn chưa tan rã, nhưng những vết nứt đã xuất hiện rồi. Các quan chức rất không hài lòng với việc Chủ tịch Mi-eung lừa tiền của bọn họ. Mặt khác, Tae Chun ở bên này không dễ gì mới tìm thấy thông tin liên lạc của So Jong thông qua tình nhân của anh ấy, đã hẹn được anh ta ra làm chứng. Kết quả là So Jong mở miệng ra là đề cập tới anh ta muốn hợp tác với Eun Jong. Lúc là đối thủ, Eun Jong khiến mọi người vừa ghét vừa sợ, nhưng khi là đồng đội, mọi người lại đều yêu quý người đàn ông nói được làm được này. Kết quả chính là Tae Chun đã bận rộn vô ích. Eun Jong và Jun Kyung đã tổ chức một cuộc họp báo thông qua lão Sun. Đầu tiên là lời khai man mà Eun Jong đã mua được từ Chủ tịch Mi-eung với rất nhiều tiền. Sau đó, Bộ trưởng Hoàng đã đứng ra làm chứng rằng mẹ của Jun Kyung năm đó đã bị hãm hại. Bộ trưởng Hoàng thậm chí còn quỳ xuống xin lỗi. Xem được tin tức này, răng hàm của Chủ tịch Mi-eung cũng sắp bị nghiến nát rồi. Ông ta đối xử với Bộ trưởng Hoàng như một đứa bị bỏ rơi. Cuối cùng, đích thân ông ta đã đẩy cậu con rể về phía tình địch. Tuy nhiên quân bài trong tay Eun Jong không phải chỉ có nhiêu đó. Anh ta cũng đã mua chuộc các đồng nghiệp xung quanh Tae Chun để lấy thông tin liên lạc của So Jong. Thêm vào đó là việc Tae Chun và So Jong đã thiết lập quan hệ hợp tác. So Jong phát biểu trực tiếp tại buổi họp báo dưới dạng video. Anh ta chỉ tin tưởng để Bộ trưởng Hoàng điều tra vụ án. Với đà như vậy, Bộ trưởng Hoàng đã có được cơ hội để quay đầu. Bộ đầu trâu mặt ngựa từ khắp nơi dưới sự kết nối của Eun Jong đã tạo thành một mạng lưới lớn. Tae Chun tức giận chạy đến tìm Eun Jong để chất vấn anh. Eun Jong đã mong đợi từ lâu rằng thằng cháu trai lớn của mình sẽ đến. Thái độ đặt chất vấn của cậu anh ta có thể tóm tắt trong một vài từ: tên tiểu tử như cậu vẫn còn quá non nớt, những thủ đoạn kia vừa chậm vừa vô dụng, cuối cùng vẫn phải xem tôi đây này. Một loạt thay đổi đột ngột buộc Chủ tịch Mi-eung bắt đầu phải chơi không theo quy luật. Ông ta đã phái một số lượng lớn thuộc hạ để giết Eun Jong, thủ lĩnh của phe đối địch. Tuy nhiên, Eun Jong thực sự đã biết quá rõ về thủ lĩnh già đó nên đã sớm giăng bẫy. Toàn bộ cấp dưới của Chủ tịch Mi-eung đã bị bắt. Sau đó, Bộ trưởng Hoàng đã đưa So Jong đến văn phòng công tố và đầu thú. Anh bị vây quanh bởi dư luận phẫn nộ. Tổng công tố nhìn thấy đã hết hy vọng, liền vội vàng ném những công tố viên có thù địch với Bộ trưởng Hoàng làm bia đỡ đạn. Chỉ sợ ngọn lửa này bùng lên còn liên lụy đến cả bản thân. Chỉ trong vòng vài ngày ngắn ngủi, Bộ trưởng Hoàng đã thay đổi từ một con chó nhà có tang thành một người đàn ông nổi tiếng trong văn phòng công tố. Eun Jong tiếp tục đả kích những người đã sa cơ. Anh ta và Bộ trưởng Hoàng đã điều tra tài sản giấu kín của Chủ tịch Mi-eung trong một đêm và tìm ra được một số lượng lớn tài khoản dưới tên giả danh. Bộ trưởng Hoàng ngay lập tức đến gặp bố vợ cũ.
Anh ta ném những tài khoản giả danh mà Eun Jong tìm thấy cho chủ tịch Mi Ưng, để ông ta tự lựa chọn tiền bạc hay mạng sống. Ngay sau đó, Bộ trưởng Hoàng dẫn người đột kích nơi ở của Eun Jong. Trước khi đến đây, anh ta đã cơ bản giải quyết được ông già. Bộ não đáng sợ của Eun Jong khiến anh ta sợ hãi. Vì vậy, Bộ trưởng Hoàng đã bắt giữ cánh tay phải của In Jong, Hanna. Ngay sau đó, tài sản của Eun Jong cũng bị tịch thu. Hai người đàn ông hôm qua vẫn còn thức đêm để hợp tác, giờ đây lại một lần nữa đứng ở hai phía đối lập. Những gì xảy ra tiếp theo làm Bộ trưởng Hoàng thực sự nhìn thấy Eun Jong kinh hoàng như thế nào. Chủ tịch Mi Ưng hứa sẽ trao cho Bộ trưởng Hoàng hàng trăm tỷ đồng mà ông kiếm được từ Eun Jong. Sau đó, ông ta mới lợi dụng đặc quyền bảo Se-hee đưa anh ta ra nước ngoài chữa bệnh mà không phải ngồi tù. Thật không ngờ Chủ tịch Mi Ưng và Eun Jong lại âm thầm hợp tác với nhau. Eun Jong trực tiếp bắt cóc lão hồ ly đó. Tuy nhiên, việc Se-hee đưa Chủ tịch Mi Ưng ra khỏi tù vẫn hợp pháp. Vậy nên không thể báo cảnh sát hay sử dụng nhiều nhân lực hơn để tìm và bắt người. Khi Bộ trưởng Hoàng Hoành Hoang đắc ý nghe được tin xấu từ vợ mình, sắc mặt của anh ta lập tức trầm xuống. Không lâu sau, ngay khi Bộ trưởng Hoàng sử dụng các mối quan hệ cá nhân của mình trên khắp thế giới để tìm Chủ tịch Mi Ưng, Eun Jong lại chủ động tìm đến Bộ trưởng Hoàng. Anh ta đã có một phần video thú tội của Chủ tịch Mi Ưng. Lão hồ ly đối mặt với sự phản bội của người con rể đã cực kỳ tức giận. Ông ta không cam lòng chỉ có một người xui xẻo, dù sao tội cũng nhiều. Ông ta chỉ đơn thuần là dựa vào video thú tội để cắn ngược lại Bộ trưởng Hoàng. Lúc đầu, Bộ trưởng Hoàng vẫn có thể cứng miệng, nói rằng lời khai của một tên tội phạm như Chủ tịch Mi Ưng có thể không được các công tố viên tin tưởng. Eun Jong căn bản hoàn toàn không đi theo con đường thông thường như anh ta, trực tiếp nói rằng video nên được gửi đến các phương tiện truyền thông, người dân có thể không quan tâm đến pháp luật. Chỉ cần bọn họ nghe được những chuyện này thì mỗi người một bãi nước bọt, cũng đủ để làm anh ta chết chìm. Lúc này, Tae Chun im lặng đã lâu cũng gửi tới sự trợ giúp. Cậu ta đã phí rất nhiều sức lực mới có thể bắt được người bạn tâm giao đáng tin cậy nhất của Bộ trưởng Hoàng. Anh ta thú nhận rằng, trước đây anh ta đã âm mưu với Chủ tịch Mi Ưng và Bộ trưởng Hoàng để giết đại biểu Hu. Bây giờ Bộ trưởng Hoàng và Chủ tịch Mi Ưng lại thêm một tội. Kết thúc của câu chuyện, Eun Jong đã lợi dụng kế hoạch lâu dài và khó khăn của anh ta, thành công kéo những kẻ có tội xuống. Mẹ của Jun Kyung cuối cùng cũng có thể yên nghỉ dưới 9 suối. Jun Kyung trở lại văn phòng công tố theo lời mời của Tae Chun. Eun Jong mệt mỏi với những lời đàm tiếu và cám dỗ của Hàn Quốc. Anh ta không muốn sau 60 tuổi lại phải đi tìm tự do trong tâm hồn, nên anh ta về Mông Cổ cưỡi ngựa phi phi nước đại một đời. Trong bộ phim này có một nhân vật rất đặc biệt, Tae Chun. Biên kịch vì để thể hiện việc anh ta kiên quyết xử lý vụ việc theo pháp luật, Tae Chun đã đi một con đường khác với Eun Jong và những người khác khi đối phó với nhóm tội phạm. Hiệu quả xử lý vụ việc theo đúng pháp luật chắc chắn không bằng với việc sử dụng các phương án vô đạo đức. Do đó, sự hiện diện của Tae Chun trong khoảng thời gian sau đó là rất yếu. Biên kịch dường như đang nói rằng, nếu như có công mài sắt chắc chắn sẽ có ngày nên kim. Nhưng lại bỏ qua một điểm rất quan trọng. Nếu bạn làm theo hướng của anh ta, nếu không có thủ đoạn vô đạo đức của Eun Jong, Tae Chun chưa trưởng thành căn bản không thể là đối thủ của một nhóm tội phạm được. Tôi cảm thấy vẫn có chỗ hơi mâu thuẫn. Được rồi, video này kết thúc tại đây. Mong mọi người like và subscribe để ủng hộ Ong Mật Review. Chào mừng bạn ghé qua kênh và hẹn gặp lại bạn lần sau. Bye bye!